안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 어제 청년들 35인의 날을 했는데 Ngày hôm qua nhóm thanh niên đã tổ chức ngày 35 người ạ. 네, 37명이 오셨습니다. Có những 37 người đã đến ạ. 작년에 40인의 날을 했는데 Năm ngoái thì đã tổ chức ngày 40 người ạ. 줄었어요. Nhưng mà bây giờ thì giảm dần rồi. 원래 45인의 날인데 Đáng nhẽ là bây giờ là phải tổ chức ngày 45 người ạ. 한국에 가신 분들도 계시고 Nhưng mà cũng có những người anh chị em về Hàn Quốc ạ. 또 고향에 가신 분들도 Cũng 계시고 có những anh chị em về quê ạ. 하여튼 내년에는 50인의 날을 하면 좋겠습니다. Nói chung là năm sau chúng ta mà tổ chức ngày 50 người thì tốt ạ. 올해 우리 교회 목표가 100명인데 Tại vì mục tiêu năm nay của hội thánh chúng ta là 100 người ạ. 좀 어려울 것 같은 생각이 드네요. Thầy suy nghĩ là có vẻ hơi khó ạ. 하여튼 우리 한 달에 한 명이라도 Nói chung một tháng chúng ta chỉ cần truyền giảng cho một người thôi ạ. 구원받는 역사가 일어나면 참 좋겠습니다. Có người nhờ công việc của sự cứu rỗi được xảy ra thì rất là tốt ạ. 네, 그래도 올해 구원받고 교제에 참석하시는 분들이 많이 계십니다. Từ sau thì năm nay cũng có nhiều anh chị em nhận được sự cứu rỗi và tham gia vào trong sự thông công ạ. 네, 그래서 이렇게 잘 성장할 수 있도록 같이 기도해 주시고 Mong mọi người cũng cầu nguyện cho anh chị em có thể trưởng thành một cách thật tốt ạ. 또 이번 학예 수양회 때 지금 새로 참석하시는 새 참자, 새로 참석하시는 분들이 20명 정도 등록을 하셨어요. Và hiện tại là có khoảng 20 người mới đăng ký tham gia vào trong đợt hội tu dưỡng mùa hè lần này ạ. 아마 더 가실 겁니다. Có lẽ rằng sẽ có thêm những người mới tham gia nữa thôi ạ. 전도할 시간들이 남아 있기 Bây 때문에 giờ chúng ta vẫn còn thời gian để truyền giảng ạ. 그래서 이번에 많은 분들이 구원을 받아서 우리 교회가 100명 출석하는 교회가 되면 참 좋겠습니다. Rất là mong rằng lần này có nhiều người nhận được sự cứu rỗi để năm nay hội thánh của chúng ta có thể trở thành hội thánh có 100 người đến nhóm ạ. 예, 잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님, 우리를 사랑으로 구원해 주셔서 참으로 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương đã cứu vớt chúng con bằng tình yêu thương. 주님, 저희의 마음과 생각을 주관해 주시고 우리의 삶을 인도해 주시기 원합니다. Xin Chúa chủ quản suy nghĩ của chúng con và cai trị. 또 하나님의 말씀대로 살아갈 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sống theo ý muốn của Chúa. 저희에게 말씀을 알려주셔서 하나님의 뜻을 잘 분별하고 살아갈 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa cho chúng con biết lời của Ngài để cho chúng con có thể sống và phân biệt. 우리에게 하나님의 귀한 복음을 맡겨주셨습니다. Chúa đã giao phó tin lành quý báu này cho chúng con. 우리의 가족들과 우리의 친척들 또 주변의 많은 사람들 그들의 영혼을 생각할 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể suy nghĩ đến linh hồn của gia đình, của họ hàng và nhiều những người xung quanh chúng con. 우리 삶 가운데 어려움이 많이 있습니다. Trong đời sống của chúng con cũng có nhiều khó khăn. 그러나 우리가 더욱 중요한 일들 또 귀한 일들 생각하며 살아갈 수 있도록 도와주시고 Nhưng xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể sống và suy nghĩ đến những việc quan trọng và những việc quý báu hơn nữa. 모든 것을 지켜주시고 도와주시는 하나님의 은혜를 믿으며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể sống và tin tưởng vào ân điển mà Chúa luôn ở cùng và giúp đỡ. 주님, 사회공교회 형제자매님들 늘 기억해 주시고 도와주시기 원합니다. Xin Chúa Ngài luôn ghi nhớ đến anh chị em hội thánh Sài Gòn và giúp đỡ. 또 경제적인 어려움과 또 육체의 질병의 어려움들 많이 있습니다. Cũng có nhiều anh chị em khó khăn về mặt kinh tế hay có bệnh tật, 또 가정 안에서의 어려움도 있고 hay trong gia đình cũng có khó khăn, 또 교회 안에서의 어려움도 있습니다. trong hội thánh cũng có khó khăn. 주님께서 일일이 기억해 주시고 Để xin Chúa Ngài nhớ từng điều một 연약한 자를 붙들어 주시고 và nắm giữ những người yếu đuối, 또 무너진 마음을 세워 주시기 원합니다. vực dậy những tấm lòng đang yếu đuối. 또 오늘 교회 안에서 또 우리 형제자매들 만나고 또 영혼이 소생이 되는 시간이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa xin Chúa giúp đỡ để hôm nay thời gian mà anh chị em nhóm lại có thể trở thành thời giờ mà làm tươi mới tâm linh của chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 에스더를 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Ê-sơ-tê ạ. 에스더 Ê-sơ-tê 4장입니다. đoạn 4 à? 에스라 느헤미야 에스더. Nehemi Ê-sơ-tê, 욥기 시편 잠언 전도서 Gióp Thi Thiên Châm Ngôn. 외우고 계시면 좋아요. Mọi người mà học thuộc được thì tốt ạ. 에스라 느헤미야 에스더입니다.
Esra, Nehemi rồi đến Esther ạ. 4장 Đoạn 4 ạ. 13절부터 Từ câu 13 16절까지입니다. cho đến câu 16 ạ. 모르드게가 그를 시켜 에스더에게 회답하되 너는 왕궁에 있으니 모든 유다인 중에 홀로 면하리라 생각지 말라. Mardoche bảo họ nói lại với bà Esete, đừng tưởng rằng trong cung vua con sẽ thoát khỏi tai họa xảy đến cho tất cả những người Do Thái khác. 이때에 내가 만일 잠잠하여 말이 없으면 유다인은 다른 데로 말미암아 노임과 구원을 얻으려니와 너와 내 아비 집은 멸망하리라. 내가 왕후의 위를 얻은 것이 이때를 위함이 아닌지 누가 아느냐. Nếu con nín lặng trong lúc này thì dân Do Thái hẳn sẽ được trợ giúp và giải cứu bằng cách khác. Song con và nhà cha của con sẽ bị diệt vong. Nhưng nào ai biết rằng vì cớ thời điểm như thế này mà con được ngôi hoàng hậu sao? 에스더가 명하여 모르드게에게 회답하되 Bà Esete sai người trả lời với Mardoche rằng 당신은 가서 수산에 있는 유다인을 다 모으고 나를 위하여 금식하되 밤낮 3일을 먹지도 말고 마시지도 마소서. 나도 나의 시녀로 더불어 이렇게 금식한 후에 규례를 어기고 왕에게 나아가리니 죽으면 죽으리이다. xin triệu tập tất cả người Do Thái ở Susa lại, rồi hãy vì con mà kiêng ăn trong 3 ngày đêm, đừng ăn hay uống gì hết. Con và các nữ tỳ của con cũng sẽ kiêng ăn nữa. Sau đó con sẽ vào chầu vua, là việc trái luật pháp, nhưng nếu phải chết thì con chết. 예, 올해 에스더서 읽으셨나요? Năm nay mọi người đã đọc đến sách Esete chưa ạ? 예, 아마 에스더서는 우리가 재미있게 읽을 수 있는 성경 중에 하나인데요. Có lẽ rằng sách Esete là một trong những sách mà chúng ta có thể đọc một cách thú vị ạ. 내용이 읽기 쉽고 Nội dung cũng dễ đọc ạ. 또 전체 길이가 짧기 때문에 Và tổng thể nội dung cũng ngắn ạ. 예, 아마 우리 형제자매님들 내용을 익히 잘 아실 거라 Nên là có lẽ 생각합니다. rằng anh chị em cũng có thể nắm rõ được nội dung mà mình đọc ạ. 이 에스더는요 페르시아 시대에 기록된 내용입니다. Esete là nội dung được ghi chép vào thời đại của Ba Tư ạ. 예, 그래서 스룹바벨을 중심으로 1차 귀환이 이루어졌고 Và cái cuộc quay trở về đất Israel của họ lần đầu tiên với trọng tâm là Zorobabel ạ. 그리고 2차 귀환, 3차 귀환까지 연결되잖아요. Và họ quay về thêm cả lần 2 và lần 3 nữa đúng không ạ? 1차 귀환 이후에 Sau cái lần quay về một ạ. 2차 귀환이 있기 전 Và trước cái lần quay về thứ hai ạ. 그 사이에 있었던 일입니다. Đây là những chuyện xảy ra ở giữa cái khoảng thời gian đó ạ. 그래서 이제 바벨론에 포로 잡혀갔던 이스라엘 민족이 Dân Israel bị bắt làm tù binh sang Babylon. 다 돌아온 게 아니고요. Không phải là tất cả họ quay trở về hết ạ. 처음에 이제 한 4만 명 정도 이렇게 Đầu tiên là 돌아왔거든요. chỉ có khoảng 40.000 người quay trở về ạ. 그래서 그 바벨론 지역 Từ khu vực Babylon đó ạ. 페르시아가 점령을 했죠. Bị Ba Tư xâm chiếm ạ. 거기에 남아 있는 유대인들이 많이 있었습니다. Ở lúc đó cũng còn nhiều người Do Thái ở lại đấy ạ. 그래서 그 남아 있는 유대인들에게 있었던 일들이고요. Và đây là chuyện xảy ra với những người Do Thái còn lại ở đó ạ. 여기 등장 인물들을 좀 주목해 볼 필요가 있죠. Chúng ta cần để tâm vào những nhân vật được xuất hiện ở đây ạ. 아하수에로 왕, Vua Aseru ạ. 그 당시에 가장 큰 제국이었습니다. Đó là đế quốc mạnh nhất, lớn nhất thời đó. 아하수에로 왕은요 하나님의 그림자예요. Aseru chính là hình bóng của Đức Chúa Trời ạ. 이 세상을 통치하는 분 하나님이시잖아요. Đức Chúa Trời là đấng cai trị và thống trị thế gian này đúng không ạ? 그리고 하만이 나옵니다. 하만. Và trong này có nói đến Haman ạ. 하만은 이 유다인을 이 멸망에 이르게 괴계를 짠 사람이죠. Haman chính là người đã lên cái quỷ kế để tiêu diệt những người Do Thái đúng không ạ? 예, 그래서 사단의 그림자라고 볼 수 있습니다. Có thể thấy rằng Haman chính là hình bóng của ma quỷ ạ. 그리고 에스더는 Và Esete ạ. 여기 에스더의 모습을 보면 Nhìn vào hình ảnh của Esete ở 이 đây ạ. 믿음을 가지고 행하는 모습을 볼 수 Mình 있잖아요. có thể thấy được hình ảnh mang theo đức tin và làm việc đúng không ạ? 에스더는 성도의 그림자가 될 수 있습니다. Esete có thể trở thành hình bóng của các tín hữu ạ. 그리고 모르드게 나오죠. Và trong này có nói đến Mardoche nữa đúng không ạ? 모르드게는 이 에스더를 도와주고 사랑해주고 Mardoche thì đã giúp đỡ và yêu thương Esete ạ. 또 늘 교제해줬죠. Và luôn thông công với Esete đúng không ạ? 믿음을 줬죠. Đã cho bà đức tin đúng không ạ? 예수님의 그림자로 Đó 볼 chính 수가 là 있습니다. có thể thấy là hình bóng của Đức Chúa Giêsu ạ. 근데 에스더의 특징은요. Nhưng mà đặc trưng của Esete ạ. 여기 하나님이라는 단어가 안 나와요. Trong sách này thì không có nói đến cái từ Đức Chúa Trời ạ. 그리고 믿음이라는 단어도 없고 Và cũng không có từ về đức tin ạ. 기도라는 단어도 없고 Cũng không có từ nói về sự cầu nguyện ạ.
그래서 마틴 루터는요, Nên là Martin Luther ạ, 이 에스더 성경을 별로 안 좋아했습니다. đã không thích sách mà Esther này mấy ạ. 그래서 이거는 이 정경 안에 들어가야 되나? Ông đã cũng suy nghĩ rằng là liệu rằng sách này có nên cho vào chính kinh hay không. 예. 예, 그래서 빼고 싶어 했어요, 루터가. Nên là Luther đã muốn bỏ sách Esther này ra. 그리고 이제 그 에스더 9장에 보면은 Và trong sách Esther đoạn 9 이 유대인들이 그 하만의 자녀들도 죽이고 là có cảnh mà những người Do Thái đã giết các con của Haman 많은 사람들을 죽였거든요. và giết rất nhiều người ạ. 예, 그러니까 그런 내용들을 보고 Và khi mà nhìn vào những nội dung này ạ, 별로 좋아하지 thì 않았습니다. ông thấy không có 루터가. thích lắm ạ. 그런데 이 에스더는요, Nhưng mà Esther ạ, 이 유대인들이 보는 그 구약 성경에도 이 에스더가 들어가 있고 sách Esther này cũng nằm ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước mà những người Do Thái xem ạ. 직접적인 하나님이라는 단어는 없지만 Mặc dù nó không có nhắc trực tiếp đến từ Đức Chúa Trời ạ. 이 에스더를 읽어보면 어때요? Nhưng mà khi mà mình đọc sách Esther thì mình thấy sao ạ? 하나님이 역사하시는 것을 알 수가 Mình 있잖아요. có thể nhìn thấy công việc của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그래서 보이지 않게 역사하시는 하나님에 대해서 의도적으로 이 에스더서가 기록이 된 겁니다. Sách Esther được ghi chép một cách có ý đồ để cho chúng ta thấy về công việc mà Đức Chúa Trời đã làm mà mắt chúng ta không thấy được ạ. 그래서 에스더서를 읽어보면 Nên khi mà chúng ta đọc sách Esther ạ, 이 섭리하시는 하나님에 대해서 우리가 알 수 있어요. thì chúng ta có thể biết được về Đức Chúa Trời là đấng tể trị ạ. 예, 섭리라는 말은요, Cái từ tể trị ạ 하나님이 다스리신다라는 뜻이죠. là có nghĩa rằng Đức Chúa Trời là đấng cai trị ạ. 그래서 이 우주와 자연 만물도 하나님의 섭리 가운데 있습니다. Kể cả vũ trụ và vạn vật này cũng nằm ở trong sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 바람을 주관하시는 분이 하나님이시다. Đấng mà chủ quản gió cũng là Đức Chúa Trời ạ. 바람은 사람이 어떻게 주관할 수 없잖아요. Con người thì không thể nào mà chủ quản và nắm giữ được gió đúng không ạ? 바람은 임의로 분다고 했습니다. 바람은요, 어디로 불지 몰라요. Không ai biết được rằng gió thổi từ đâu ạ. 그런데 바람은 주관하시는 분이 하나님이시죠. Nhưng mà đấng chủ quản làn gió đó là Đức Chúa Trời ạ. 모든 나라의 역사도 하나님의 손에 있습니다. Và mọi lịch sử của các quốc gia cũng nằm ở trong tay của Đức Chúa Trời ạ. 하물며 개인의 운명은 어떨까요? Huống hồ là vận mệnh của từng cá nhân thì thế nào ạ? 네, 하나님의 인도하심이 분명히 있는 거예요. Nhất định đều có sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời ở trong đó 그게 ạ. 섭리입니다. Đó chính là sự tể trị ạ. 이 섭리라는 단어를 한자로 보면 Cái từ tể trị trong tiếng Hán ạ, 잡을 섭에 다스릴 리자 쓰거든요. tể trong từ nắm lấy và trị trong từ cai trị ạ. 그래서 모든 것을 붙잡아 다스린다라는 뜻이고 Và cái từ tể trị có nghĩa là nắm giữ tất cả mọi cái và cai trị ạ. 영어로는 프로비던스라고 하는데요. Và trong tiếng Anh thì gọi là providency ạ. 프로라는 것은 Cái từ pro ạ 미리라고 하는 접두사고 có là cái từ nghĩa là trước ạ. 비던스 Và vidency ạ. 비디오 할 때 보는 거잖아요, 그죠? Giống như là đó là cái từ nhìn thấy ạ. 비디오 아시죠? Như video ạ. 네, 보는 거잖아요. Đó là cái thấy đúng không ạ? Nhìn ạ. 비던스 보다는 뜻입니다. Vidency tức là thấy ạ. 그래서 미리보다 Nhìn thấy trước ạ. 하나님은 모든 것을 아시기 때문에 Đức Trời biết tất cả mọi điều ạ. 하나님은 길을 내시는 분이시고 Đức Trời là đấng mở đường ạ. 또 목적하시는 곳까지 우리를 인도하시는 분입니다. Và là đấng dẫn dắt chúng ta đến cái đích đến ạ. 그게 하나님의 섭리예요. Đó là sự tể trị của Đức Chúa Trời. 그래서 에스더서를 쭉 Khi 읽어보면은 mà mọi người đọc sách Esther ạ, 하나님의 섭리하심이 잘 나타나 chúng 있습니다. ta có thể thấy rõ được sự tể trị của Đức Chúa Trời được bày tỏ ạ. 하나님의 섭리는 너무나 정교하기 때문에 Vì sự tể trị của Đức Chúa Trời rất tinh xảo ạ. 우연인 것처럼 보이죠. Nên là nhìn như giống như là ngẫu nhiên đúng không ạ? 너무 자연스럽죠. Nó rất là tự nhiên đúng không ạ? 그러나 하나님의 섭리하심입니다. Tuy nhiên đó là sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 이 에스더가 고아였어요, 고아. Esther là cô nhi ạ, 부모가 없었어요. không có ba mẹ ạ. 그래서 사촌 오빠에 의해서 길러졌는데 Bà đã được nuôi bởi anh họ ạ. 이 에스더가 왕비가 되잖아요. Và sau đó thì Esther đã trở thành hoàng phi ạ. 그러니까 사람의 관점에서 보면은 Nhìn từ quan điểm của con người ạ, 야, 에스더가 왕비가 되는 것은 그저 우연이죠, 우연. cái việc mà Esther trở thành hoàng phi nó chỉ là ngẫu nhiên thôi. 시기와 우연이 잘 맞았구나. Nó chỉ là đúng với cái thời điểm như vậy nên là 그런- được nhìn như vậy. 그런데 Thế nhưng ạ, 하나님의 관점에서는 nhưng nhìn từ quan điểm của Đức Chúa Trời ạ, 하나님의 뜻대로 왕비가 된 거예요. cái việc mà Esther trở thành hoàng phi là theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 유대인을 구원할 계획을 갖고 계셨습니다. Đức Trời đã đem theo kế hoạch là cứu vớt dân Israel ạ. 하만의 그런 괴계도 알고 계셨습니다. Đức Trời cũng đã biết cái quỷ kế của Haman ạ. 유대인을 구원할 계획을 미리 다 세우신 Nên 거예요. Đức Trời đã lên kế hoạch trước về việc cứu vớt dân Israel ạ. 그러니까 에스더를 왕비로 세운 겁니다. Nên Đức Trời mới lập Esther làm hoàng phi ạ. 그래서 예수님께서 우리 모든 사람이 죄인으로 태어날 것을 미리 다 아셨잖아요. Chúa đã biết trước về việc tất cả chúng ta đều trở thành tội nhân ạ. 그리고 하나님은
예수님을 준비하셨잖아요. Và Đức Chúa Trời đã chuẩn bị Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 예, 예수님이 어떻게 태어나실 것 다 예언하셨고 Chúa đã tiên tri trước về việc Đức Chúa Giêsu sẽ được sinh ra như thế nào ạ? 그 하나님의 말씀대로 예수님이 이 땅에 Và 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu đó đã đến theo như lời mà Đức Chúa Trời đã phán ạ. 여호와 이레 Jehovah Ire ạ. 준비하신 하나님이에요. Đức Chúa Trời là đấng chuẩn bị ạ. 예, 다 모든 걸 아시고 Ngài biết mọi điều ạ. 준비하시고 Và Ngài chuẩn bị 이루시는 분입니다. và Ngài thực hiện ạ. 그것이 하나님의 섭리거든요. Đó là sự ăn bạ, đó là sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 이 에스더 2장에 보면은 Và trong sách Ê-sê-tê đoạn 2 ạ. 이 모르드게가 왕의 암살하려고 하는 모살자들 그 사람들의 괴계를 미리 알고 Mạc-đô-chê đã biết trước cái kế hoạch ám sát của những kẻ ám sát vua. 그걸 이제 에스더에게 고하고 왕에게 고하는 장면이 나옵니다. Và sau đó ông đã đến nói với lại hoàng hậu và hoàng hậu đã đến nói với vua. 예, 그런데 그게 큰 공인데 Đấy là một cái công lớn à. 왕을 암살하려고 하는 사람들을 막은 거잖아요. Ông đã ngăn được cái việc những người ám sát có thể ám sát vua. 근데 그때 아무 보상을 받지 Nhưng 못했습니다. lúc đó Mạc-đô-chê đã không nhận được bất cứ phần thưởng nào ạ. 그런데 이건 역시 Nhưng mà quả nhiên đây ạ, 하나님의 계획하심 속에 들어가 있는 거죠. cũng nằm trong kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그래서 이 모르드게를 높이시기 위한 하나님의 계획이고 Đó là kế hoạch của Đức Chúa Trời để tôn cao Mạc-đô-chê lên ạ. 예, 그리고 에스더 6장에 보면은 Và trong sách Ê-sê-tê đoạn 6 ạ, 이 아하수에로 왕이 잠이 안 와가지고 lúc đó vua A-sê-đu không có ngủ được ạ. 그 국가의 역대 일기를 읽게 했지 Lúc 않습니까? đó chẳng phải là vua đã đọc biên niên sử của quốc gia đúng không 예, ạ? 거기서 이제 모르드게의 공적이 다시 한번 수면 위에 올라오고 Và lúc đó thì những cái công của Mạc-đô-chê đã được phơi bày ra ngoài ánh sáng ạ. 왕이 그것을 무슨 관작을 주었느냐, 무슨 보상을 해주었느냐 다시 묻게 Và 되면서 vua lại hỏi rằng là Mạc-đô-chê đã nhận được lập được cờ và đã nhận được cái phần thưởng gì? 예, 그때 Nhưng mà lúc đó 이제 다시 모르드게를 높여주시죠. vua đã tôn cao lại Mạc-đô-chê lên đúng không ạ? 근데 그때 마침 들어온 사람이 하만이에요. Nhưng mà đúng 왕에게 lúc 들어온 cái người 사람. mà vào với vua lúc đấy lại là Haman ạ. 하만은 왜 왕에게 왔냐면은 Lúc đấy thì Haman đến với vua với mục đích gì ạ? 이 모르드게를 나무에 달아 죽이려고. Ông đến với vua với mục đích là để treo Mạc-đô-chê trên cái cây ạ, 예. 그런데 왕은 그 để 하만에게 giết Mạc-đô-chê ạ. 모르드게에게 관작을 내리고 모르드게를 높이라고 주문을 하죠. Nhưng mà vua lại hạ lệnh với lại Haman rằng hãy tôn cao và mặc áo triều cho Mạc-đô-chê đúng không ạ? 그게 참 아주 극적인 상황들이 에스더서에는 계속 등장을 Ở 합니다. trong sách Ê-sê-tê đầy những diễn biến kịch tính như vậy ạ. 우리가 사는 그런 모습도 아마 비슷할 거예요. Và trong đời sống của chúng ta có lẽ cũng có nhiều hình ảnh tương tự như vậy ạ. 하만은요 유대인을 말살하려고 계획을 세웠고 Haman thì đã lên kế hoạch là tận diệt người Do Thái ạ. 또 50규빗 되는 큰 장대를 달았습니다. Và ông đã cho làm một cái cây sào cao 25 mét ạ. 거기다가 모르드게를 달려고 준비한 거예요. Và ông làm cái sào này là để treo Mạc-đô-chê và giết Mạc-đô-chê ở trên đó 그런데 ạ. 하나님은요 Nhưng mà Đức Chúa Trời ạ, 그 나무를 하만을 죽이려고 준비하신 겁니다. đó là cái sào, cái giá treo mà Đức Chúa Trời chuẩn bị để cho Haman chết ở đó. 자기가 준비했던 그 나무에 자기가 달렸잖아요. Haman đã chết ở trên cái cây sào mà do mình đã chuẩn bị ạ. 하나님의 계획은 사람의 계획하고 다른 거예요. Kế hoạch của con người với kế hoạch của Đức Chúa Trời thì khác nhau ạ. 에스더가 잔치를 베풀고 왕을 초대해서 자신의 억울함을 고했습니다. 왕에게. Ê-sê-tê thì đã mở tiệc và bộc bạch cái sự oan ức của mình với vua ạ. 아하수에로 왕이 잠깐 나간 사이에 Trong lúc mà vua A-sê-đu vừa ra ngoài một chút ạ. 이 하만이 생명을 구걸하잖아요. 에스더에게. Lúc đó thì Haman đã quỳ gối xuống để xin Ê-sê-tê cứu sinh mạng của mình đúng 이 không ạ? 왕이 딱 들어와 보니까 Nhưng mà đúng lúc đấy thì vua đi vào thì thấy, 다시 들어왔어요. vua đi vào thì thấy ạ. 그 모습을 보니까 Thấy ngay cái hình ảnh này ạ. 하만이 왕후 가까이 있는 거예요. Thấy rằng Haman đang ở gần với lại hoàng hậu ạ. 이 하만이 이제 왕후까지 겁탈하려고 하는구나. Nên là vua suy nghĩ rằng Haman lại định cưỡng hiếp cả hoàng hậu. 예, 왕이 오해한 거죠. Nên là vua đã hiểu lầm ạ. 그래서 더 큰 분노가 Nên 일어났고 lúc đó vua lại càng nổi giận ạ. 하만은 심판을 당합니다. Và đã phán xét Haman luôn ạ. 예. 이런 모든 것이 Và tất cả những cái này ạ 하나님의 계획 안에 đều 있었다라는 nằm ở 거예요. trong kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 여기 14절에 한번 보시죠. Chúng ta nhìn ở trong câu 14 ạ. 이때에 내가 만일 잠잠하여 말이 없으면 유다인은 다른 데로 말미암아 노임과 구원을 얻으려니와.
Nếu con nín lặng trong lúc này thì dân Do Thái hẳn sẽ được trợ giúp và giải cứu bằng cách khác. Song con và nhà cha của con sẽ bị diệt vong. Nhưng nào ai biết rằng vì cớ thời điểm như thế 이 này mà 모르드게. con được ngôi hoàng hậu. Sao? 모르드게는요, 막두째. 믿음이 있는 사람이에요. Là người có đức tin à? 네. 반드시 하나님은 건져주신다. Đức Chúa nhất định sẽ giúp đỡ. 에스더를 이용하든 이용하지 않든 Dù có sử dụng ECT hay không sử dụng 유대인은 ECT 반드시 건진받는다라고 하는 믿음이 있잖아요. thì dân Israel nhất định sẽ được cứu vớt. ECT, Mạc-đô-chê đã có đức tin này à? 그렇죠? Đúng ạ. 내가 왕후의 위를 얻은 것이 이때를 위함이 아닌지 누가 아느냐. Nhưng nào ai biết rằng vì cớ thời điểm như thế này mà con được ngôi hoàng hậu sao? 그렇죠. Đúng ạ. 하나님의 계획 속에 있었던 겁니다. Tức là những điều này đều nằm ở trong kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 네, 로마서에 보면은 Như ở trong sách Roma có nói 모든 것이 합력하여 선을 이룬다고 했습니다. ở trong đó là hãy hiệp lực mọi sự để hoàn tất việc thiện lành ạ. 예, 하나님은요 우리 모든 것을 사용하시거든요. Đức Chúa Trời sử dụng mọi sự của chúng ta. 우리의 직업도 Ngài cũng 사용하시고 sử dụng việc làm của 우리의 chúng ta. 가정 환경도 사용하시고 Sử dụng cả cái hoàn cảnh gia đình của mình. 우리의 지식도 Sử dụng 사용하시고 cả tri thức của mình. 우리의 경제적인 능력도 사용하시는 Ngài cũng 겁니다. sử dụng cái khả năng kinh tế của mình ạ. 예, 모든 것을 사용하시는 Ngài 거예요. sử dụng mọi thứ ạ. 그리고 좋은 일이나 나쁜 일이나 Và cho dù việc tốt hay việc xấu ạ, 또 이해가 되지 않는 일이나 dù là việc mình có thể hiểu hay 예, không ạ, 모든 것이 하나님의 인도하심 속에 있다라는 tất 거예요. cả đều nằm ở trong sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời ạ. 잠언에 보면 너는 범사의 그를 인정하라 Ở 이랬습니다. trong sách Châm Ngôn có nói hãy nhận biết Ngài trong mọi đường lối của con 로마서 ạ. 8장이랑 똑같은 말씀이에요. Roma. 로마서 8장 Nó là nội dung giống hệt ở trong Roma đoạn 8 ạ. 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라 Hãy hiệp 똑같은 lực 말씀이에요. hãy hiệp lực để mọi sự để hoàn tất việc lành. 모든 것이 하나님의 선한 목적을 위해서 존재한다는 Tức 겁니다. là mọi sự đều tồn tại vì mục đích thiện lành của Đức Chúa Trời ạ. 너는 범사의 그를 인정하라. 하나님 인정하라. Hãy nhận biết Ngài trong mọi đường lối của con. 하나님은요 우리에게 24시간 1분 1초도 쉬지 않고 관심을 갖고 Đức 계셔요. Chúa Trời quan tâm đến chúng ta suốt 24 tiếng đồng hồ, không có rời mắt khỏi chúng ta dùng chỉ 1 phút 1 giây ạ. 네, 하나님의 뜻에서 벗어난 것은 하나도 없습니다. Không có điều gì là rời khỏi ý muốn của Đức Chúa Trời cả. 네, 우리 주변에 일어나는 모든 일은 Tất 그렇습니다. cả mọi việc xảy ra xung quanh chúng ta đều là như vậy ạ. 그것이 하나님의 Và 섭리하심입니다. đó là sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 성경 안에만 하나님의 섭리가 있는 것이 아니고 Không phải chỉ có sự tể trị của Đức Chúa Trời ở trong Kinh Thánh ạ, 네, 우리의 삶 가운데서도 마찬가지입니다. mà trong đời sống của chúng ta thì cũng có tương tự ạ. 이 성경 전체에 Toàn thể nội dung Kinh Thánh ạ 하나님의 섭리하심이 흐르고 있습니다. đang chảy cái sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 예. 이 성경에 우연이라는 단어가 나오는데 Ở trong Kinh Thánh thì có xuất hiện từ ngẫu nhiên ạ. 예, 그것은 결코 우연이 아니죠. Nhưng mà ngẫu nhiên đó nó tuyệt đối không phải 몇 là ngẫu 가지 nhiên ạ. 사례를 찾아보도록 Chúng ta 하겠습니다. sẽ cùng tìm một vài sự kiện ạ. 예, 열왕기상 한번 보시죠. Các vua nhất ạ. 열왕기상 Các vua nhất ạ. 22장입니다. Đoạn 22 ạ. 여기 우연이라는 단어가 나오는데요. Ở trong này có nói đến cái từ ngẫu nhiên ạ. 열왕기상 22장 Các vua nhất đoạn 22 34절입니다. câu 34 ạ. 34절. Câu 34. 한 사람이 우연히 활을 당기어 이스라엘 왕의 갑옷 솔기를 쏜지라. Bấy giờ có một người tình cờ dương cung bắn trúng vua Israel. 37절. Câu 37. 왕이 이미 죽음에. Vậy vua băng hà. 예, 여기 왕은요 아합 왕을 가르치죠. Vua ở đây là chỉ về vua Ahab ạ. 아합 왕이요 아람과의 전쟁하는 가운데 죽었습니다. Vua Ahab đã chết trong lúc chiến tranh với quân Aram ạ. 이 아합은 자기가 죽을 수도 있다는 건 예상을 했어요. Vua Ahab đã dự tính là mình có thể chết ạ. 예, 그래서 30절에 Nên 보시면은 là như ở câu 30 ạ. 이스라엘 왕이 아합입니다. Vua Israel là vua Ahab đấy ạ. 여호사밧에게 이르되 남유다 왕이죠. Nói với Josaphat là vua của Nam Juda. 예, 나는 변장하고 군중으로 들어가려 하노니 Tôi sẽ cải trang và ra trận, còn ngài cứ mặc vương bào. 당신은 왕복을 입으소서. Ngài cứ mặc vương bào. 그러니까 이 변장하고 들어간 거예요. Tức là ông đã cải trang mà đi vào ạ. 예, 왕인지도 모르고 Để người ta cũng không biết đấy là vua ạ. 아람의 한 사람이 우연히 활을 당기었습니다. Nhưng mà một người của quân Aram đã tình cờ dương cung bắn trúng vua Israel ạ. 예, 그런데 이게 우연이 아니죠. Nhưng mà đây nó không phải là tình cờ đúng không ạ? 갑옷 솔기를 쐈습니다. 갑옷 솔기. Nó đã bắn xuyên vào kẽ của
cái áo giáp à? 갑옷이 서로 이렇게 만나는 지점 있잖아요. Tại vì 살짝 giữa áo 틈이 giáp 있는 곳. giữa áo giáp với nhau thì có cái khe hở để cái chỗ đấy là cái nơi giao điểm khớp Có- để gặp nhau à? 거기에 화살이 박힌 거예요. Nhưng mà cái mũi tên nó lại trúng vào đúng chỗ đấy à? 이게 우연입니까? Đây có phải ngẫu nhiên không ạ? 아니죠. Không đúng ạ. 다윗의 물맷돌을 운전하신 분이 하나님이시고 Đấng mà điều khiển cái ná đá của David cũng là Đức Chúa Trời ạ. 예, 이 사람의 활도 마찬가지입니다. Kể cả cái cung tên của người này cũng vậy ạ. 하나님의 심판이라는 것은 Sự phán xét của Đức Chúa Trời ạ 피할 수 있는 게 아니에요. là cái mình không có thể tránh được ạ. 예. 하나님의 심판은 Sự phán xét của Đức Chúa Trời ạ 반드시 임하게 돼 있습니다. là điều nhất định sẽ 예, xảy đến ạ. 그것을 생각해야 돼요. Đó là cái chúng ta nhất định phải suy nghĩ 예, ạ. 죄라는 것은 Tội lỗi ạ 안 짓는 게 좋은 겁니다. là cái không mắc thì tốt 예, ạ. 죄는 심판을 피해갈 수 없어요. Tội lỗi thì không có thể tránh được sự phán xét ạ. 예, 하나님은 모든 것을 드러내시는 Đức Trời sẽ bày tỏ mọi điều 분입니다. ra. 물론 하나님은 자비가 크시기 때문에 Đương nhiên vì sự nhân từ của Đức Trời rất to 예, lớn ạ. 많은 것을 용서하시고 기다리시죠. Đức Trời tha thứ mọi điều và tiếp nhận đúng không ạ? 예, 그리고 에스라서에 보면은 Và ở trong sách Esra 그 심판을 경하게 하신다라고 돼 있어요. 가볍게 하신다. ở trong đó có nói sự ngài cho sự phán xét nhưng mà nhẹ bớt đi ạ. 예, 죄를 전부 다 공의롭게 심판하시는 게 아니고 Không phải là ngài phán xét mọi tội lỗi một cách nghiêm khắc ạ. 사람의 죄를 용서하시고 용서하셔요. Ngài cũng tha thứ cho tội lỗi của con người ạ. 예, 그러나 심판이란 건 피할 수가 Nhưng mà 없습니다. sự phán xét là cái mình không có thể tránh được ạ. 이거는 우연이 아니에요. Đây không phải là tình cờ đâu ạ. 역대하 10장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Sử ký 2 ạ. 역대하 10장 Đoạn 10 ạ, Sử ký 2 đoạn 10 ạ. 8절입니다. Câu 8 ạ. 왕이 노인의 교도하는 것을 버리고 그 앞에 모셔 있는 자기와 함께 자라난 소년들과 의논하여 Nhưng Roboam loại bỏ ý kiến của các trưởng lão đã đưa ra, lại đi hỏi ý kiến các người trẻ là những người cùng trang lứa với vua và đang phục vụ vua. 예, 이스라엘 나라는요 원래 하나였습니다. Vốn dĩ quốc gia Israel là một ạ. 그래서 사울 왕이 Vua Saul 40년을 đã cai 다스리고 trị Israel trong 40 năm ạ. 다윗, David, 솔로몬. Salomon. 그런데 솔로몬이 Nhưng mà Salomon ạ, 죽기 전에 많은 죄를 đã 저질렀잖아요. phạm phải nhiều tội trước khi chết đúng không ạ? 그래서 남북으로 나라가 갈라지는 그런 징계를 받았습니다. Nên đã nhận phải hình phạt rằng quốc gia bị chia đôi ạ. 이 역대하 10장에 나와 있는 이 내용이 Nội dung được nói đến ở trong Sử ký 2 이스라엘 đoạn 10 này. 이스라엘 나라가 갈라지는 시발점이 되는 그런 내용이에요. Đó là xuất phát điểm của cái việc quốc gia bị chia đôi ạ. 이 르호보암이 Vua Roboam này ạ, 노인들의 교도를 들었어야 되는데 đáng nhẽ ra phải nghe ý kiến của các trưởng lão ạ. 소년들의 말을 들었어요. Nhưng mà ông lại nghe lời ý kiến của các người trẻ ạ. 여기 등장하는 사람이 여로보암이라는 사람 등장하죠. Người được xuất hiện ở trong này đó chính là Jeroboam nữa ạ. 여로보암은 Jeroboam ạ, 북이스라엘을 세운 사람이에요. là người xây dựng Bắc Israel ạ, 솔로몬의 신하였습니다. là hạ thần của Salomon ạ. 근데 솔로몬이 Nhưng mà Salomon ạ, 이 성전을 짓고 lúc mà xây dựng đền thờ ạ 또 이 궁전을 짓는데 20년을 사용했거든요. và xây dựng cung ạ thì mất những 20 năm ạ. 많은 사람들이 봉사를 많이 했어요. Nên là đã có nhiều người phải phục vụ ạ. 그걸 누가 짓습니까? 이스라엘 백성들이 지어야 되잖아요. Ai là người phải xây dựng ạ? Đó là dân Israel ạ. 그리고 솔로몬 처첩이 몇 명입니까? Và thiếp của Salomon là bao nhiêu người đấy ạ? 1000명이에요. 1000명. Là 1.000 người ạ. 그 자녀들까지 합치면요 수천 명이요. Tính cả con cái là hàng trăm nghìn người đúng không ạ? 궁전에서 사는 사람들이 Những người mà sống ở trong cung thôi ạ. 그뭐 대신과 내시들 뭐 봉사하는 자들 다 합치면요 한 10,000명은 됐을 거라고 Từ 합니다. đại thần đến thái giám ạ, tổng cộng gộp lại ạ, có khi là hơn 10.000 người ạ. 그 궁전에서 하루 먹는 양이요 Và cái lượng ăn một ngày ở trong hoàng cung đó ạ, 소 30마리입니다. là 30 con bò ạ, 그리고 양 100마리. 100 con chiên ạ. 엄청난 거요. Là một số lượng rất nhiều 우리 ạ. 한국에서 수양회 하잖아요. Như ở bên Hàn Quốc thì cũng tổ chức hội tu dưỡng mùa hè ạ. 10,000명이 넘게 모입니다. Mộ có khoảng hơn 10.000 người nhóm lại ạ. 그러면 막 밥을요 이런 큰 솥에다가 Cơm ạ, mọi người phải cho vào những cái nồi nấu công nghiệp lớn như thế 이런 này. 솥이 얼마나 많은지 몰라요. Rất nhiều những cái nồi nấu cơm công nghiệp như này ạ, rất 그 lớn ạ. 밥 맡은 사람 하루 종일 밥만 합니다. Mỗi người mà cái người mà đảm nhận cắm cơm làm cơm thôi ạ, cả ngày chỉ có cắm cơm thôi ạ. 설거지 맡은 사람은 하루 종일 설거지만 해요. Người mà rửa chén là nguyên ngày chỉ có rửa chén ạ.
쓰레기 버린 사람은 하루 종일 쓰레기만 버려. Người mà bỏ rác ạ, nguyên ngày chỉ có bỏ rác ạ. 그러니까 10,000명이 이게 보통 숫자가 Thế là 아니거든요. cái con số 10.000 người không phải là con số ít đâu ạ. 그러니까 그렇게 많은 사람들을 궁전에 두었으니까 Nhưng mà có rất nhiều người như vậy lại đang sống ở trong cung đó ạ. 세금도 많이 필요하고요. Nên cũng phải cần có nhiều tiền thuế ạ. 봉사자도 많이 Cần có 필요하고. nhiều người phục vụ ạ. 그래서 이 여로보암이 Nên là Jeroboam ạ 이걸 건의했던 거야. đã gợi ý khuyên với lại Jeroboam 이 ạ. 백성들의 그런 고통을 조금 줄여 달라고. Ông xin rằng hãy giảm nhẹ những cái khổ dịch và ách nặng nề này cho dân chúng. 그런데 르호보암은 Nhưng mà Jeroboam ạ 그 부탁을 듣지 못했습니다. đã không nghe cái lời khuyên này ạ. 네. 그리고 자기 소년들과 이제 교제하면서 잘못된 선택을 했는데 Mà trong lúc thông công với những người bạn trẻ của mình, ông đã đưa ra quyết định sai lầm ạ. 그래서 나라가 두 쪽이 났어요. Bởi vậy nên quốc gia đã bị chia đôi ạ. 근데 여기 15절에 보시면은 Nhờ câu 15 ạ. 왕이 이같이 백성의 말을 듣지 아니하였으니 이 일은 하나님께로 말미암아 난 것이라. Như vậy, vua không nghe theo lời thỉnh cầu của dân chúng và điều đó là do Đức Chúa Trời cho phép xảy ra để làm ứng nghiệm. 그러니까 이 실제로는 Trên thực tế ạ, 하나님의 그런 계획이 있었던 거예요. có kế hoạch của Đức Chúa Trời ở trong này rồi ạ. 그러니까 이스라엘은 반드시 두 쪽이 나야 되는 Tức là 겁니다. dân Israel nhất định sẽ phải bị chia đôi ạ. 사람의 실수 때문에 그렇게 된 게 아니고요. Chứ không phải là do sai sót của con người mà thành ra như vậy ạ. 이 일이 하나님께로부터 난 겁니다. Điều này là đến từ Đức Chúa Trời ạ. 근데 이 일을 어떻게 막겠어요? Nhưng mà làm sao mà có thể ngăn được việc này ạ? 하나님의 심판을 어떻게 막을 수 Làm thế nào mà 있겠습니까? có thể ngăn được sự phán xét của Đức Chúa Trời ạ? 야, 우리 주변에 일어나는 모든 일들은 Tất cả những việc mà xảy ra xung quanh chúng ta ạ, 이 우연이 되는 게 없어요. không có cái điều gì là ngẫu nhiên đâu ạ. 네. 그러니까 하나님이 작정하신 것을 우리가 막을 수가 없는데, Nhưng mà chúng ta không có thể ngăn được cái sự kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 죄 짓는 사람은 손해예요. Nên là những người nào mà phạm tội là bị thiệt đấy ạ, là thiệt đấy ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 반드시 안 좋게 Sẽ bị thiệt hại ạ. 안 좋게 될 수밖에 없어요. Nên không thể không trở nên không tốt được ạ. 네, 그래서 마음을 하나님 앞에 낮추고 Nên tấm lòng mình phải hạ thấp trước Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 간절히 붙들고 살아가는 것이 답입니다. Và nắm giữ lấy Đức Chúa Trời và bám sát lấy Đức Chúa Trời mà sống, đấy là đáp án ạ. 그런데 오해하지 말 것은 Nhưng mà cái mà chúng ta không nên hiểu lầm ở đây ạ, 사람의 운명이 정해져 있는 게 아니에요. không phải là vận mệnh của con người đã được định sẵn ạ. 절대 그렇지 Tuyệt 않습니다. đối không phải vậy đâu ạ. 모든 것은 사람의 선택에 의해서 Mọi điều nó đều do cái sự lựa chọn của con người ạ, 바뀌어 버려요. mà nó sẽ thay đổi ạ. 하나님이 큰 축복을 준비했을지라도 Cho dù Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cái sự chúc phước rất là lớn cho mình đi nữa ạ, 그것을 선택하지 않고 nhưng nếu như mà mình không lựa chọn điều đó ạ, 곁길로 갈 수도 và 있어요. mình đi ngược chiều ạ, mình đi đường khác ạ, 그러니까 악인의 삶을 살다가도 cho dù là mình đang sống ở trên con đường của kẻ ác 또 ạ, 회개하고 바뀔 수도 nhưng 있거든요. mà mình có thể ăn năn và thay đổi ạ. 여기 마태복음 26장을 Chúng ta cùng mở 보겠습니다. sách Matthew đoạn 26 ạ. 마태복음 Matthew ạ, 26장입니다. đoạn 26 ạ. 네, 26장 24절. Đoạn 26 câu 24 ạ. 인자는 자기에게 대하여 기록된 대로 가거니와 인자를 파는 그 사람에게는 화가 있으리로다. 그 사람은 차라리 나지 아니하였다면 제게 좋을 뻔하였느니라. Con người đi như điều đã chép về Ngài, nhưng khốn thay cho kẻ phản con người, thà nó đừng sinh ra thì hơn. 네, 예수님은요 네, 작정된 주제수와. 대로 가시는 거예요. Đi đến theo như đã định ạ. 네, 유다 때문에 죽은 게 아니에요. Và Ngài chết cũng vậy ạ, không phải là do vì Juda mà Ngài chết đâu ạ. 빌라도 때문에 죽으신 게 Cũng 아닙니다. không phải do Phi-lát 네. mà Ngài chết ạ. 예수님은 말씀대로 작정대로 하나님 뜻대로 돌아가셔요. Đức Chúa Giêsu ạ, qua đời theo như những gì đã định, theo như kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 근데 그 중간에 유다가 들어간 것뿐이에요. Nhưng mà giữa chừng đó chỉ là Juda đi vào trong đó thôi ạ. 유다는 스스로 그렇게 된 겁니다. Juda đã tự mình mà thành ra như vậy ạ. 유다가 예수님을 그건 유다 스스로 선택한 거예요. Cái việc mà Juda bán Đức Chúa Giêsu đó là lựa chọn của Juda, 그러니까 개인의 운명이 정해져 있지 않아요. chứ không phải là vận mệnh của cá nhân đã được định sẵn ạ. 하나님은 우리의 선택에 따라서 Đức Chúa Trời ạ, 다른 길을 준비해 주십니다. chuẩn bị cái con đường khác dựa theo cái kế hoạch dựa theo lựa chọn của chúng ta. 그래서 심판의 역사도 bởi vậy 하나님의 nên là 섭리 가운데 있는 거예요. kể cả sự phán xét ạ cũng nằm ở trong
cái sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 우연히 망하는 거 아닙니다. Chứ không phải là ngẫu nhiên, tự nhiên mà bị hủy diệt đâu ạ. 그리고 축복의 역사도 하나님의 그러니까 섭리 가운데 있어요. Sự chúc phước, lịch sử của sự chúc phước cũng nằm ở trong sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 룻기 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ruther ạ. 사사기 룻기 사무엘상하 Các quan xét Ruther. 사사기 룻기 Ruther. 사사기 룻기 2장에도 Các quan xét Samuel rồi đến Ruther ạ. 예, 우연이라고 하는 단어가 나오죠. Ở trong cái sách này cũng có nói đến cái từ tình cờ ạ. 예, 룻기 2장 3절입니다. Ruther đoạn 2 câu 3. 룻이 가서 베는 자를 따라 밭에서 이삭을 줍는데 우연히 엘리멜렉의 친족 보아스에게 속한 밭에 이르렀더라. Vậy Ruther đi theo sau các thợ gặt và mót lúa trong một đám ruộng kia. Nàng may mắn, ở trong tiếng Hàn thì nói là tình cờ, gặp được đám ruộng của Bô thuộc gia tộc Elimelech. 예, 이거 우연입니까? 필연입니까? 예, 우연입니까? 반드시 일어나는 일입니까? Đây là cái việc tình cờ hay là việc nhất định phải xảy ra? 반드시 일어나는 일이죠. Đây là việc nhất định phải xảy ra đúng không 이 ạ? 룻을 인도하신 분이 하나님이시거든요. Đấng mà dẫn dắt Ruther là Đức Chúa Trời ạ. 하나님은요 모압 땅에서부터 룻을 자세히 아셨어요. Đức Chúa Trời đã biết rõ về Ruther từ khi bà ở đất Moab ạ. 이 저주받은 땅이에요. Đây là mảnh đất bị rủa xả. 모압과 암몬은 저주받은 민족이에요. Moab ạ, và Ammon là dân bị rủa xả. 하나님의 축복을 받을 수가 없습니다. Là dân không có thể nhận được sự chúc phúc của Đức Chúa Trời ạ. 이 룻이 모압 여인이잖아요. Mà Ruther thì lại là một người phụ nữ của Moab ạ. 그런데 이 룻의 마음에 Nhưng mà trong tấm lòng của Ruther ạ, 하나님을 향한 간절한 마음이 있었습니다. lại có tấm lòng khao khát hướng đến Đức Chúa Trời ạ. 그걸 하나님은 다 보고 계셨어요. Và Đức Chúa Trời đều thấy hết những điều này ạ. 그리고 이미 하나님은 작정하신 겁니다. Và Đức Chúa Trời đã định ra kế hoạch trước ạ. 룻을 보아스와 연결할 것을 작정하셨고 Đức Chúa Trời đã kế hoạch về việc để cho Ruther liên kết với lại Bô ạ. 또 보아스와 결혼한다는 건 어떤 의미입니까? Và cái việc mà Ruther kết hôn với Bô có ý nghĩa gì ạ? 메시아의 계보에 올라가는 거, 예수님의 조상이 되는 겁니다. Là Ruther được cho vào trong gia phả của đấng Messiah. 예, 그거는 하나님이 다 그렇게 계획해 놓으신 거예요. Đó là điều mà Đức Chúa Trời đã kế hoạch hết ạ. 그 룻의 삶이 합당하기 때문에 Vì đời sống của Ruther thích đáng ạ. 축복의 길로 인도하신 Nên 겁니다. Đức Chúa Trời đã dẫn dắt bà vào trong con đường được chúc 그 phước ạ. 룻은 몰랐죠. Nhưng mà Ruther thì không biết ạ. 룻은 그냥 믿음의 길을만 걸은 거예요. Ruther chỉ bước đi trên con đường đức tin thôi ạ. 이 베들레헴에 시어머니를 따라서 베들레헴에 갔을 때 Khi mà bà 어떤- theo mẹ chồng đến Bethlehem ạ, 어떤 행운이 있고 어떤 축복이 있을 것이다 생각하지 못했습니다. bà không có nghĩ được rằng là mình sẽ có cái vận may gì hay có được cái sự chúc phước gì ạ. 예, 그냥 믿음의 길을 걸은 거예요. Mà bà chỉ bước trên con đường đức tin 그것이 thôi ạ. 옳은 Đó 길이니까. là vì đó là con đường đúng đắn ạ. 뭐 대가를 바라고 간 게 Chứ không 아니라고요. phải là bà trông mong một cái giá trả nào đó cho mình để mà đi đâu ạ. 하나님이 살아계시니까 하나님 따라간 거예요. Vì Đức Chúa Trời hằng sống nên bà đi theo Đức Chúa Trời ạ. 하나님 따라가는 게 의의 길이니까 맞는 길이니까 거기 따라간 Vì 거예요. việc bước đi theo Đức Chúa Trời là con đường công chính, là con đường đúng đắn nên bà bước đi theo ạ. 그래서 결국에는 축복을 Và cuối 만났잖아요. cùng bà đã gặp được sự chúc phước đúng không ạ? 하나님의 계획 속에 있는 거예요. Đó nằm ở trong kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 근데 우리는 시간 속에서 하나님의 목적지를 잘 알지 못하기 때문에 Vì chúng ta nằm ở trong dòng thời gian nên chúng ta không biết đích đến của Đức Chúa Trời đặt cho mình ạ. 어떤 어려움을 만나면 불평과 원망이 올라오죠. Nên khi mà chúng ta gặp khó khăn nào đó chúng ta có thể bất mãn bất bình đúng không ạ? 예, 그런데 그 끝 목적지를 봐야 돼요. Nhưng mà chúng ta phải nhìn vào điểm cuối ạ, điểm đến ạ. 신명기 8장에 보면은 Ở trong sách Phục Truyền Luật Lệ Ký đoạn 8 ạ. 이스라엘에게 왜 광야의 길을 허락하셨는지 이유가 나오죠. Ở trong đó có nói đến lý do tại sao Đức Chúa Trời lại dẫn dắt dân Israel vào trong con đường hoang mạc đúng không ạ? 두 가지입니다. Có hai lý do ạ. 이는 너희를 낮추시며 Điều này là để hạ thấp anh em xuống 또 너희에게 계획하신 마침내 복을 얻게 하려 하심이라. và để anh em nhận được phước mà Đức Chúa Trời ở trong thời điểm mà Đức Chúa Trời đặt ra. 예, 낮추는 것도 Cái việc mà hạ xuống 필요하고 또 하나님의 복을 기대하는 것도 필요합니다. cũng 하나님은 광야의 길, 고난을 통해서 우리를 낮추셔요. thông qua hoang mạc con đường khổ nạn đó mà Đức Chúa Trời hạ chúng ta xuống ạ. 예, 우리가 어려움이 없으면은 Nếu như không có khó khăn ạ 예, 신앙생활 잘할 것 같잖아요. thì có vẻ như chúng ta sẽ thực hiện đời sống đức 이 tin tốt đúng không ạ? 어려움이 없으면 좀 신앙생활 할 만할 텐데 Nếu không có khó khăn ạ thì thực hiện cũng đáng để thực hiện đời sống đức tin đấy nhỉ? 시간도 좀 많이 있고 Cũng có nhiều thời gian 또 어려움도 좀 없으면 và nếu như không có khó khăn
내가 성경도 많이 읽고 Mình cũng có thể đọc được nhiều kinh thánh nữa. 봉사도 많이 하고 Mình cũng có thể phục vụ nhiều. 좀 신앙생활 할 수 있을 Mình có thể 텐데 thực hiện được đời sống đức tin đấy. 근데 그렇지가 않아요. Nhưng mà không phải vậy đâu ạ. 우리가 평안해지면요 Nếu khi mà chúng ta trở nên bình an quá 하나님을 찾는 게 아니에요. thì chúng ta không tìm đến Đức Chúa Trời đâu ạ. 항상 육신적인 것으로 갈 수밖에 Mà chúng 없어요. ta luôn đi theo những cái mang tính thể xác ạ. 다윗이 언제 범죄했습니까? David đã phạm tội khi nào đấy ạ? 다윗이 그 고난 가운데 있을 때는요 Lúc mà David ở trong khổ nạn ạ, 얼마나 하나님 많이 찾았는지 ông đã 몰라요. tìm cầu Đức Chúa Trời biết bao ạ. 저절로 기도가 올라와요. Ông tự động cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 그 다윗이 했던 모든 기도는 성경이에요, Và 성경. mọi lời cầu nguyện của David đã thành kinh thánh đúng không ạ? 시편이에요. Đã thành thi thiên ạ. 읽는 자마다 감동을 줄 수 있어요. Là khiến cho những người đọc đều nhận được sự cảm động ạ. 예, 그만큼 살아있는 간증이거든요. Đó là cái lời làm chứng rất sống động ạ. 그런 다윗이 Một David như vậy ạ, 평화 시대에 평화 시대. lại phạm tội vào lúc đang bình an ạ. 동서남북 모든 그 이웃 국가들을 다 정복했습니다. Lúc đó ông đã chinh phục được các quốc gia lân cận Đông Tây Nam Bắc ạ. 그때 죄지었잖아요. Nhưng mà lúc đó ông lại phạm tội đúng không ạ? 솔로몬이 Salomon ạ, 왜 믿음을 지키지 못했을까요? lại không giữ được đức tin ạ. 솔로몬은 고생을 안 해봤어요. Salomon không có chịu khổ bao giờ ạ. 솔로몬은 평화 시대의 왕 됐거든요. Vua Salomon đã trở thành vua trong thời đại bình an ạ. 다윗하고 달라요. Khác với lại David ạ. 다윗은 고생 얼마나 많이 했습니까? David đã khổ sở biết bao ạ. 솔로몬은 Còn Salomon ạ, 평화 시대 왕이 돼서 đã trở thành vua trong thời đại bình an ạ. 솔로몬은 훌륭했죠. Salomon rất là tuyệt vời đúng không ạ? 예, 하나님께 지혜를 구하고 Tìm cầu sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời 하나님께 지혜 받아서 và nhận được sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời ạ. 잘 다스렸어요. Và đã cai trị rất là tốt ạ. 근데 그 평화 시대가 쭉 지속이 Nhưng 되니까요. mà khi mà sự bình an đó nó liên tục được duy trì ạ, 결국에는 cuối cùng ạ, 하나님과 반대되는 길을 걷지 않습니까? ông đã đi con đường ngược lại đúng không ạ? 예. 그러니까 어려움이 꼭 불필요하다 할 수 없어요. Khó khăn ạ, không thể xem luôn là điều không cần thiết được ạ. 예, 시간이 없어도 Cho dù không có thời gian ạ, 어려움이 있어도 cho dù có khó khăn ạ, 우리가 하나님을 더 간절하게 찾을 수 있습니다. chúng ta có thể phải tìm cầu Đức Chúa Trời một cách khao khát ạ. 그러니까 신앙생활은 시간으로 하는 것도 아니고 Thực hiện đời sống đức tin không phải là vì có thời gian nên thực hiện ạ, 돈으로 하는 것은 더더욱 và 아니잖아요. cũng càng không phải vì tiền nên mình thực hiện đúng không ạ? 예. 어려울수록 Càng có khó khăn ạ, 어쩌면 더욱 우리가 하나님 찾을 수 있어요. có khi là để cho chúng ta có thể càng tìm cầu Đức Chúa Trời hơn nữa ạ. 아프리카에 있는 형제자매님들 많이 계십니다. Có nhiều anh chị em ở bên châu Phi lắm ạ. 예, 그들은요 정말 비참한 삶을 살고 Những anh 있는데 chị em ở đó sống một cái đời sống thể xác rất là bi thảm ạ. 오래 살 수도 없어요. Họ cũng 건강이 không thể sống lâu ạ. 질병도 많고 Vì ở đó có rất nhiều bệnh ạ. 건강도 안 좋고 Sức khỏe cũng không tốt ạ. 뭐 병에 걸리면은 막 고칠 bệnh. 수 있는 그런 환경도 없어요. Thì cũng 병원이 không có cái chỗ 없어요. nào để mà chữa, cũng không có bệnh viện ạ. 먹는 것도 부실하고요. Cái ăn thì cũng rất là tồi tàn ạ. 돈을 많이 벌 수도 Cũng 없습니다. không kiếm được nhiều tiền ạ. 평안한 환경도 없어요. Cũng không có cái hoàn cảnh bình an ạ. 그런데 우리가 우리 교회에서 아프리카 선교 많이 하거든요. Nhưng mà ở hội thánh của chúng ta thì truyền giáo ở châu Phi rất là nhiều ạ. 근데 그들의 마음이 Nhưng mà tấm lòng của những anh chị em đó ạ, 하나님을 향한 마음이 너무 뜨거운 거예요. hướng đến Đức Chúa Trời rất nóng bỏng ạ. 하나님의 은혜로 충만해져 있어요. Tấm lòng ạ, được đầy dẫy bởi Đức Chúa Trời ạ. 그리고 너무 가진 게 없으니까요. Và bởi vì họ không có cái gì ạ, 이 세상에 기대하는 것이 적어요. nên là những cái mà họ trông mong ở trên thế gian này rất là ít ạ. 그들의 소망은 Ước vọng của họ ạ, 하나님께로 가 있어요. đều hướng về Đức Chúa Trời cả. 하나님 만나는 게 소원이에요. Ước vọng của họ là gặp Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 이 신앙이요 뜨거울 수밖에 Bởi 없어요. vậy nên đức tin của họ không thể không nóng bỏng ạ. 전도가 잘 될 수밖에 없겠죠. Và không thể không truyền giảng được tốt đúng không ạ? 그래서 가진 게 많다고 해서 신앙생활 잘하는 건 Không 아니거든요. phải nhất định cứ có nhiều cái thì mới thực hiện đời sống đức tin tốt ạ. 하나님이 우리에게도 광야라는 것을 주시죠. Đức Chúa Trời cũng ban cho chúng ta cái được gọi là hoang mạc ạ. 어려움을 주셔요. Ngài cũng cho chúng ta khó khăn ạ. 우리가 그때 겸손해져요. Lúc đó chúng ta phải trở nên khiêm tốn ạ. 그리고 하나님이 주시는 것을 기대하게 Và 됩니다. phải trông mong vào cái mà Đức Chúa Trời ban cho mình ạ. 시편 23편을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 23. 시편 23편 Thi Thiên đoạn 23. 1절입니다. Câu 1 ạ. 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다. Đức Giê-hô-va là đấng chăn giữ tôi chẳng thiếu điều thốn điều gì. 하나님 우리를 인도하시는 분이죠. Đức Trời là đấng dẫn dắt đúng không ạ? 예. 3절 Câu 3. 내 영혼을 소생시키시고 자기 이름을 위하여 의의 길로 인도하시는도다. Ngài làm tươi mới linh hồn tôi, dẫn tôi vào các lối công chính vì cớ danh Ngài. 예, 그런데 이 의의 길 가운데 Nhưng ở trên con đường công chính này ạ,
골짜기가 있어요. thì có những thung lũng à? 4절에 Câu 4 à? 내가 사망의 음침한 골짜기로 다닐지라도 Dù khi con đi trong trũng bóng chết, 예, 이 골짜기는 힘든 거예요. cái trũng này thì rất là mệt mỏi. 얼마나 힘드냐면 Mệt mỏi đến mức nào ạ? 사망의 음침한 골짜기라고 했습니다. Ở đây được gọi là trũng bóng chết luôn ạ. 이거 다윗의 시잖아요. Đây là thơ của David đúng không ạ? 다윗은 골짜기를 많이 지났어요. David đã đi qua rất nhiều những Ừ. thung lũng ạ. 정말 생명의 위협을 많이 당했고 Ông đã gặp phải nhiều những cái sự uy hiếp đến tính mạng ạ. 다른 성경에는 눈물 골짜기라고 그랬죠. Ở trong 눈물 kinh thánh 골짜기. khác thì có nói là trũng nước mắt đúng không ạ? 예, 눈물을 많이 흘렸다 이 말입니다. Ý tức nói là ông đã khóc rất nhiều ạ. 예, 우리도 이 골짜기를 걷는 때가 있어요. 걸을 Cũng có 때가 있어요. khi chúng ta đi qua những trũng này ạ. 우리의 길을 걷는데 왜 골짜기가 나오냐고요. Tại vì sao chúng ta đi trên con đường công chính mà lại xuất hiện những cái trũng này ạ? 하나님이 말씀하셨잖아요. Lời Đức Chúa Trời đã phán rồi ạ. 골짜기를 통해서 Chúng ta sẽ đi qua trũng 낮추시고 làm cho chúng ta được hạ xuống 복 주시기 위해서. và để ban cho chúng ta phước ạ. 이렇게 운전을 하다 보면 터널이 있죠. 터널. Khi mà chúng ta chạy xe thì sẽ đi qua những cái đường hầm, có những đường hầm đúng không ạ? 사이공 강 밑에 터널 있는 거 아세요? Mọi người có biết là dưới sông Sài Gòn có đường hầm không ạ? 사이공 강 밑에 이게 지하 터널 있어요. Ở dưới cái sông Sài Gòn có cái đường hầm ở bên dưới ạ. 예, 여기는 산이 별로 없으니까 Vì ở đây không có núi mấy ạ. 한국에 가면요 Nhưng ở bên Hàn Quốc ạ, 산이 많습니다. có rất là nhiều núi ạ. 예, 그래서 이제 그 서울에서 동쪽으로 끝까지 가려면요 nên là- 터널을 굉장히 많이 지나가요. Chắc á? 네, 차로. Thế nên là từ Seoul ạ, đi đến phía đông, tận cùng của phía đông Hàn Quốc ạ, thì có rất nhiều xe đi lại ạ. 베트남의 중부 지역에 가면요 Như ở Việt Nam, ở khu vực miền Trung ạ, 하이반 산이 있습니다. thì có cái núi Hải Vân ạ. 거기 터널이 있어요. Ở đấy thì có cái 터널. 하이반. hầm, 그 6km가 넘는 터널이에요. 긴 và cái 터널. hầm đó là cái hầm dài khoảng 6 km ạ. 그게 그 동남아시아에서 제일 긴 터널이래요. Đó là thấy bảo là con hầm dài nhất ở Đông Nam Á ạ. 그 터널이 없으면요 산을 뺑 돌아서 가야 됩니다. Nếu như mà không có cái đường hầm đó thì xe sẽ phải đi vòng quanh núi ạ. 그럼 위험하기도 하고 Như vậy thì vừa nguy hiểm, 오래 걸리죠. vừa lâu đúng không ạ? 그래서 터널을 뚫는 거예요. Đây là người ta mới đào hầm ạ. 근데 터널 속에 들어가면요 Và khi mà đi vào trong con hầm đó ạ, 정말 캄캄해요. thì rất là tối ạ, 아무것도 보이지 không 않습니다. thấy gì cả. 물론 이제 이런 조명을 설치해 놨기 Nhưng 때문에 mà đương nhiên là ở trong hầm người ta cũng lắp đặt đèn rồi ạ, 볼 수가 있지만 nên có thể thấy ạ. 근데 터널을 조명이 없다고 생각해 Nhưng mà 보세요. mọi người hãy thử nghĩ nếu như trong con hầm đó không có đèn ạ, 그런데 한 줄기 빛이 출구에서 비치는 거예요. nhưng mà mình lại thấy được một cái đường ánh sáng lóe ra ở cái lối thoát ạ, 아주 작은 빛이. là một cái ánh sáng rất nhỏ ạ. 그런데 터널을 통과하면 할수록 Nhưng mà khi mà mình càng dần dần đi qua cái đường hầm đó bao nhiêu ạ, 그 빛이 커집니다. thì cái luồng ánh sáng đó dần dần lớn lên ạ. 그리고 출구로 탁 나갈 Và đến 때는 lúc mà mình đi ra cái lối thoát ạ, 완전한 광명 가운데 탁 나가는 거예요. mình được đi vào trong cái ánh sáng rực rỡ ạ. 그게 골짜기와 같잖아요. Nó giống như những trũng đúng không ạ? 우리의 골짜기도 그렇습니다. Ở trong những trũng cuộc đời của chúng 예, ta cũng 우리도 vậy ạ. 반드시 골짜기를 지나가야 돼요. Chúng ta nhất định cũng phải đi qua những cái trũng này ạ. 그것은 하나님의 섭리 가운데 있는 일이에요. Đó là việc xảy ra ở trong cái sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 신앙생활 하면서 Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ, 어려운 게 없을 수가 không thể 없습니다. không có khó khăn được ạ. 예, 어려운 것도 하나님의 뜻이거든요. Cái việc có khó khăn cũng là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그런데 반드시 출구가 Thế 있다는 걸 nhưng nhất 기억해야 định 돼요. chúng ta phải nhớ rằng sẽ có lối thoát ạ. 예, 골짜기 끝날 때가 옵니다. Sẽ đến lúc mà chúng ta ra khỏi cái trũng đó ạ. 예, 어려운 것이 계속 지속되는 게 아니에요. Khó khăn không phải là cứ tiếp tục tiếp diễn đâu ạ. 마침내 복이 있습니다. 복. Ở sau cái kết thúc điểm cuối cùng ạ thì sẽ 예, có phước ạ. 룻의 이야기를 기억해 보십시오. Mọi người hãy nhớ đến, 우리가 룻의 입장이 돼 보십시오. chúng ta hãy nghĩ đến câu chuyện của Luther xem ạ. Chúng ta hãy đặt lập trường của mình thành Luther xem ạ. 룻이 나오미를 따라서 베들레헴에 들어갈 때 심정이 어땠는지 한번 기억해 Mọi người hãy 보십시오. thử nhớ đến tâm trạng của Luther khi mà cùng Naomi đi vào trong thành ạ. 예, 빈털털이에요. Đó là một cái con đường hầm dài ạ. 오늘 뭐 먹고 지내지? 내일 뭐 먹고 지내지? Hôm nay ăn gì? Mai ăn gì đây? 거의 그 정도 수준이에요. Ở cái mức độ đó này ạ. 그 논에 가서 그 벼를 좀 주워다가 밥을 해 먹는 그런 수준입니다. Ở cái mức là phải đi vào ruộng của người ta để mót những cây lúa còn lại ở trên ruộng để mà ăn à. 예, 무슨 소망이 있겠어요? Lấy gì? Lấy hy vọng, lấy cái hy vọng gì ở đây à? 하나님밖에 없는 거예요. Không có gì ngoài Đức Chúa Trời cả. 근데 원망할 수 있겠죠.
Nhưng mà trong hoàn cảnh đó thì có thể oán trách Đức Chúa Trời đúng không ạ? 아니 룻은 잘못한 게 별로 없는 것 같은데 Có vẻ như Ruther không có cái gì sai mấy ạ. 어쩌다가 나오미 집에 시집 와서 Có thể nhìn một mặt nào đó là tự nhiên đi vào nhà Naomi làm dâu xong, 남편도 죽고 thành ra là bị mất chồng, 집도 망하고 nhà cũng bại luôn. 왜 나는 왜 이렇게 고통을 받아야 Rồi 될까? sau đó mình phải chịu khổ sở như thế này. 그럴 수 있잖아요. Có thể là suy nghĩ như vậy đúng không ạ? 그런데 하나님이 준비해 주신 그 복은 그때 알지 못했죠. Nhưng mà lúc đó thì Luther chưa biết đến cái phước mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị đúng không ạ? 보아스 만날 거라고 예상하지 못했죠. Luther không có biết là dự tính về việc là mình sẽ gặp bồ đúng không ạ? 그건 뭐 기대하지도 않았고요. Mà cũng không có trông đợi điều đó ạ. 하나님 반드시 복을 준비하시는 분입니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời là đấng nhất định sẽ ban cho phước ạ. 마가복음 15장을 Chúng ta cùng 보시죠. mở sách Mác đoạn 15 ạ. 마가복음 Sách Mác ạ, 15장 đoạn 15 ạ. (21절입니다) Câu 21 ạ. 마침 알렉산더와 루포의 아비인 구레네 사람 시몬이 시골로서 와서 지나가는데 저희가 그를 억지로 같이 가게 하여 예수의 십자가를 지우고 Họ bắt một người qua đường vác thập tự giá của Ngài. Người này tên là Simon người Cyrene, là cha của Alexander và Rufus, vừa từ miền quê lên. 예, 이 구레네에 살고 있는 멀리 살고 있는 이 시몬이 Simon, một người đang sống rất là xa ở Cyrene ạ, 예, 유대인입니다. là người Do Thái ạ. 예, 그래서 명절을 지키기 위해서 예루살렘으로 올라왔습니다. Để giữ dịp lễ Tết, ông đã đi lên Jerusalem ạ. 그런데 마침 Nhưng mà lúc đó đúng không ạ? 예수님이 십자가를 지고 지나가시는 거예요. Đức Chúa Giêsu vác thập tự giá và đi qua. 근데 예수님이 계속 힘이 없으시니까 Vì Đức Chúa Giêsu 넘어지시고 không có sức nên liên tục ngã xuống ạ. 골고다 언덕까지 가야 되는데 Mà phải đi từ đấy lên đồi Gô-gô-tha. 너무 오래 걸리는 거예요. Nhưng mà mất rất nhiều thời gian 그래서 ạ. 군병이 Nên là quân lính 로마 군병이요. Roma 그 예수님 지고 있는 십자가 나무를 이 구레네 시몬한테 짊어지라고 했습니다. đã bắt Simon người Cyrene này vác cái thập tự giá đó đi ạ. 예, 이 시몬은 되게 당황했을 거예요. Có lẽ rằng Simon đã rất bàng hoàng ạ. 아 이게 웬일이냐 이거. Sao tự nhiên lại có chuyện này xảy ra với mình? 아 진짜 재수 없다. Thực sự là xui xẻo. 예. 이 예수님은요 채찍에 120대를 맞으셨기 Vì 때문에 Đức Chúa Giêsu đã bị đánh 120 roi ạ. 그 피와 고름이 나무에 묻어 있고 Những cái máu và mủ của Đức Chúa Giêsu đã dính lên cái cây đó ạ. 아주 불결했을 거예요. Nên trông nó rất là ghê rợn ạ. 예? 그걸 짊어지는 거예요. Nhưng mà Simon lại phải vác cái đấy ạ. 옷도 더러워졌겠죠? Và bởi nó mà có thể khiến cho áo của ông bị bẩn đúng không ạ? 그런데 이 루포 여기 알렉산더와 루포의 아버지라고 나오잖아요. Nhưng ở đây có nói đến cha của Alexander và Rufus đúng không ạ? 이 성경에 이름이 기록됐다는 거는 Được ghi chép tên ở trong Kinh Thánh có nghĩa là 유명한 사람이라는 뜻이에요. có nghĩa là người nổi tiếng à? 예, 왜냐면 알렉산더 루포 이거 모르는 사람 적어봐야 아무 쓸모 없잖아요. Bởi vì nếu như mà ghi chép Alexander và Rufus mà không ai biết thì không có tác dụng gì đúng không ạ? 그 당시에 읽는 사람들이 알렉산더 루포 하면 다 아는 거예요. Tức là thời đó phải là những người ta đọc cái là đều là biết Alexander và Rufus đều là người ta biết ạ. 예, 이 루포는 로마서 16장에도 이름이 다시 등장을 하죠. Rufus cái tên này cũng được xuất hiện ở trong sách Roma đoạn 16 nữa ạ. 로마서 16장은요. Roma đoạn 16 ạ. 믿음의 사람들의 이름이 기록된 Có ghi chép 장이에요. tên của những người có đức tin ạ. 그러니까 이 시몬이 Thế nên là Simon 이 일을 통해서 어떻게 됐습니까? thông qua việc này thì đã trở nên như thế nào ạ? 구원을 받게 됐잖아요. Ông đã nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 이걸 계기로 구원받게 된 Thông 거예요. qua cái cơ hội này mà ông đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 구원받았을 뿐만 Và 아니라 không phải là ông chỉ nhận được sự cứu rỗi không 이 ạ? 교회 안에서 정말 중요한 일꾼들이 됐잖아요. Ông đã trở thành người làm công quan trọng ở trong hội thánh đúng không ạ? 그런데 Thế nhưng ạ, 여기 억지로 같이 가게 했단 말이에요. ở đây là người ta bắt ông đi ạ. 억지로 가게 했다는 거는 자기 선택이 아니다 이 말이에요. Bắt ông đi có nghĩa là không phải là do lựa chọn của ông ạ. 하나님은요 Đức Chúa Trời ạ, 때로는 우리에게 đôi lúc 우리의 선택이 아닌 길도 허락하십니다. cho phép những cái con đường không phải theo ý muốn, theo lựa chọn của chúng ta, 억지로 một cách bắt buộc ạ. 예수님이 베드로에게 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu đã nói với Phêrô rằng 네가 젊었을 때는 khi con 네가 còn trẻ, 원하는 대로 다녔거니와 con sẽ đi theo những nơi đi
đi đến những nơi mà mình muốn. 예, 이제는 네가 원치 않는 곳으로 가게 될 것이다. Nhưng mà bây giờ con sẽ đi đến những nơi mà con không muốn. 예, 이 신앙이 성장되면서요. Khi mà đời sống đức tin bắt đầu trưởng thành rồi ạ, 예, 원치 않는 길도 우리에게 주어져요. cũng sẽ có những con đường mà chúng ta không muốn nó sẽ xảy đến với mình ạ. 그 하나님의 길이라면 그걸 걸어야 됩니다. Nhưng mà nếu như đó là con đường của Đức Chúa Trời thì chúng ta phải bước đi ạ. 우리의 출생 배경, Cái bối cảnh xuất thân của chúng ta, 우리의 가정 환경, cái hoàn cảnh gia đình của mình ạ, 또 국가와 거주지, và nơi ở trong quốc gia của chúng ta, 이게 다 하나님의 섭리 가운데 있는 거예요. nó đều nằm ở trong sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 선택해서 태어나는 거 Không 아니잖아요. phải là do chúng ta lựa chọn mà chúng ta được sinh ra, đúng không ạ? 그럼 하나님 주신 건데요. Là do Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그 하나님의 섭리인 거예요. Đó là sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 우리의 건강 상태, Trạng thái sức khỏe của chúng ta, 우리의 지적 수준, cái trình độ tri thức của chúng ta, 재능도 있죠. hay tài năng ạ. 모든 것은 우연이 아닙니다. Tất cả mọi cái nó không phải là ngẫu nhiên ạ. 하나님의 계획 속에서 우리가 태어나서 살아가고 있는 거예요. Chúng ta đang được sinh ra và sống ở trong kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 내가 겪고 있는 모든 상황들, Tất cả hoàn cảnh mà mình đang gặp phải, 사건, 사고들 있죠. tất cả những sự kiến và sự việc và sự cố ạ, 내가 만나는 모든 사람들, tất cả những người mà chúng ta gặp, 예, 그 절대 우연일 수가 없어요. tuyệt đối không thể nào mà ngẫu nhiên được ạ. 예, 하나님은요, 하나님은 우연이 없습니다. Đối với Đức Chúa Trời thì không có điều gì là tự nhiên ạ. 예, 우연을 허락하시지 않는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng không cho phép cái điều tình cờ xảy ra. 예. 그래서 어려움이 있다고 할지라도, Nên cho dù có khó khăn ạ, 혹은 내 선택이 아니라고 할지라도, hoặc cho dù đó không phải là lựa chọn của mình ạ, 그걸 하나님의 뜻으로 받아들이는 게 되게 중요해요. thì cái việc mà mình tiếp nhận đó là kế hoạch của Đức Chúa Trời, thì đó là điều quan trọng ạ. 한 번은 제 딸이랑 Có một lần ạ, 치과를 갔습니다. 치과. thầy đã đi nha khoa với lại con gái của 이 thầy ạ. 치과는요 공포의 대상이에요. Và nha khoa chính là đối tượng của nỗi khủng hoảng ạ. 예. 이제 어떻게 눕히긴 했는데 그 치료하는 침대에 눕히긴 했는데 Dù sao thì thầy cũng làm mọi cách đã để cho con bé nó nằm xuống cái giường ở trên nha khoa ạ. 입을 안 벌리는 거예요. Nhưng mà nó không chịu há miệng ra ạ. 입을 어떻게 벌리겠어요? 억지로 어떻게 할 수 Cái 있겠어요? miệng thì làm sao mà mình có thể ép nó mở ra được, đúng không ạ? 그리고 눈물이 뚝뚝 떨어집니다. Rồi lúc đó nước mắt, nước mũi là tòng tòng luôn ạ. 예, 어쩌면 아이들은요 Có một mặt nào đó ạ, 부모님을 원망할 수도 있어요. đứa trẻ nó có thể oán trách cha mẹ ạ. 그런데 어떻게든 설득해가지고 Thế nhưng mà nói chung là phải thuyết phục nó bằng được ạ, 치료를 받게 하는 겁니다. để cho nó trị liệu ạ, 그렇죠? đúng không ạ? 억지로죠? Thế là bắt buộc, đúng không ạ? 그런데 하는 것이 좋은 겁니까? Nhưng 안 mà- 하는 게 좋은 Nhưng 겁니까? mà làm thì tốt hay không làm thì tốt ạ? 하는 게 좋은 거예요. Làm thì tốt, đúng không ạ? 좋은 거니까 Vì nó là điều tốt ạ. 잠깐의 아픔을 허락하는 겁니다. Nên là 부모가. ba mẹ mới cho phép là cho con chịu đau một chút ạ. 하나님도 마찬가지예요. Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 하나님 우리에게 복 주시기 원하시는 분이거든요. Đức Chúa Trời là đấng muốn ban phước cho chúng ta. 골짜기 통과해야지 Chúng ta phải đi qua cái trũng ạ, 복이 주어지는 thì 거예요. mới có phước ban cho ạ. 그래서 골짜기가 있는 겁니다. 우리 삶 Bởi vậy nên 속에. trong đời sống của chúng ta mới có những trũng ạ. 절대 우연이 아니에요. Tuyệt đối không phải là ngẫu nhiên ạ. 어떤 사람이요. Có người ạ, 자녀를 낳았는데 sinh con 장애가 있는 거예요. 장애가. nhưng mà con thì lại bị khuyết tật ạ. 어떻게 해요? Như vậy thì phải thế nào ạ? 이제 장애 아이를 키우기 위해서 고생을 많이 했습니다. Và người cha mẹ này rất là vất vả trong cái việc nuôi đứa con khuyết tật ạ. 이 가정 안에 한 사람이 아프면요. Trong gia đình mà có một người đau bệnh ạ, 온 식구들이 thì cả gia đình 고생하죠. đều khổ, đúng không ạ? 하루는 이 아버지가요. Có một ngày người cha này ạ 하나님께 기도를 했습니다. đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời rằng 너무 힘드니까 눈물이 나는 거예요. vì rất là mệt mỏi nên ông đã cầu nguyện rơi nước mắt với Đức Chúa Trời ạ. 하나님, 우리 가정은 왜 평범하지 않습니까? Đức Chúa Trời ơi, tại sao gia đình của con không có bình thường như bao gia đình khác? 하나님, 왜 저는 이런 아픈 아이를 가져서 고생을 해야 됩니까? Đức Chúa Trời ơi, tại sao con lại có một đứa con bị bệnh như thế này để phải khổ sở ra như thế này? 그렇게 한참을 기도를 Và 했습니다. ông đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời một hồi ạ. 기도하다가 잠이 든 Và lúc 거예요. này người cha sau khi cầu nguyện thì đã 꿈속에서 ngủ và mơ ạ. 하나님을 만났어요. Ông đã gặp Đức Chúa Trời trong giấc mơ ạ. 하늘나라에 올라간 거예요. Ông thấy rằng mình đã được lên vương quốc trên trời 하나님 ạ. 만났으니까 물어볼 수 있죠. Và lúc đấy trong giấc mơ ông gặp Đức Chúa Trời nên ông có thể hỏi, đúng không 아니, ạ? 하나님, Đức Chúa Trời ơi, 왜 저는 그 평범한 가정을 이루지 못하고 tại sao con không có một gia đình bình thường ạ? 왜 저희 가정에 아픈 아이가 태어났습니까? Tại vì sao trong gia đình của con lại sinh ra một đứa trẻ đau bệnh ạ? 너무 궁금했어요. Ông rất là người cha rất thắc mắc nên hỏi ạ. 하나님이 대답합니다. Đức Chúa Trời trả lời rằng 그 아이가 세상에 나올 때 khi đứa trẻ này được sinh ra đời,
내가 정말 고민을 많이 Ta 했단다. đã suy tư rất nhiều 어느 가정에 보낼까? rằng không biết rằng nên gửi đứa trẻ này đến gia đình nào. 보낼 가정이 없었던 거야. Không thấy gia đình nào đáng để gửi đứa trẻ này 이 đến. 천사들과 쭉 상의하는 가운데 Và ta đã hội ý với các thiên sứ rất nhiều. 아, 너희 가정이면은 이 아이를 맡길 수 있겠구나. Thì ta thấy rằng nếu như là gia đình con thì có thể gửi đứa trẻ này đến đó. 그래서 보냈단다. Nên ta đã gửi đứa trẻ này đến gia đình con. 이 아버지가 이해가 됐어요. Lúc này người cha đã hiểu 아, 이 아이가 đứa trẻ này 어쩌다가 우리 집에 태어난 게 아니고 không phải là thế này thế nọ mà tự dưng được sinh ra trong nhà mình, 하나님의 섭리 가운데 태어난 mà 거구나. đứa trẻ này được sinh ra trong sự tể trị của Đức Chúa Trời. 아, 하나님이 우리 가정에다 맡겨주신 거구나. Là Đức Chúa Trời đã giao đứa trẻ này cho gia đình mình. 예, 그걸 알게 된 거야. Người này biết được điều đấy 그러니까 큰 위로를 얻었다는 và 거야. nhận được sự an ủi lớn 우리 가정도요. Kể cả gia đình của chúng ta cũng 또 vậy 우리의 모든 주변에 일어나는 모든 일들이 Mọi việc xảy ra xung quanh chúng ta 절대 우연히 일어나는 게 tuyệt đối 아닙니다. không phải là xảy ra một cách ngẫu nhiên 예, 하나님의 섭리 가운데 일어나는 거예요. mà xảy ra ở trong sự tể trị của Đức Chúa Trời. 왜 나에게는 이런 부모를 만나게 하셨습니까? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại để cho mình gặp một cha mẹ như thế này? 예, 그럴 수가 없지요. Không thể là mà ngẫu nhiên đúng không ạ? 예? 우연이 아니니까요. Bởi vì cái này không phải là tự dưng mà như vậy 하나님이 그렇게 하신 거예요. mà là Đức Chúa Trời làm như vậy 아마 우리가 가장 구원받기 좋은 길을 하나님은 예비하셨을 Có 거예요. lẽ rằng Đức Chúa Trời đã dự bị cái con đường tốt nhất để cho chúng ta có thể nhận được sự cứu rỗi 그리고 가장 좋은 길로 하나님은 늘 인도하시는 Và 거예요. Đức Chúa Trời là đứng luôn dẫn dắt chúng ta trên con đường tốt nhất 예, 그 과정에 골짜기가 있습니다. Và trên con đường đó thì nó có những chúng 그럴지라도 cho dù là vậy 그게 하나님의 섭리예요. đó cũng là sự tể trị của Đức Chúa Trời 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. Hãy hiệp lực trong mọi sự để hoàn tất việc lành. 좋은 일도 들어가지만 나쁜 일도 들어가고 Mặc dù cũng có những việc tốt nhưng cũng có những việc xấu 이해되지 않는 일도 들어가고 Cũng có những việc mình không hiểu được 또 거기는 질병도 들어가고 Và trong đó cũng có thể có bệnh tật 모든 어려움이 다 들어가는 Có 겁니다. thể mọi khó khăn 거기 상처받는 일도 Cũng có 들어가고 những việc mà mình gặp phải tổn thương 고생하는 일도 다 들어가는 Cũng 거예요. có những việc mà mình bị khổ sở 이유가 있어요. Có lý do đấy 이유가 없을 리가 없죠. Không có chuyện là không có lý do 하나님은 선하신 Đức 분이에요. Trời là đứng thiện lành 절대 우리에게 나쁜 것을 주시지 Tuyệt 않습니다. đối Ngài không cho những điều xấu đối với chúng ta đâu 골짜기라고 나쁜 게 Cho dù 아니거든요. là trũng thì nó không hẳn là xấu đâu 그렇죠? Đúng không ạ? 우리 요셉의 삶 속에도 Ở trong đời sống của Joseph 하나님의 섭리를 볼 수가 있죠. chúng ta cũng có thể thấy được sự tể trị của Đức Chúa Trời 네. 창세기 40장을 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sang thế ký đoạn 40 창세기 40장. Sang thế ký đoạn 40 14절입니다. Câu 14 아, 23절 보시죠. Câu 23 đã 술 맡은 관원장이 요셉을 기억지 않고 잊었더라. Đoạn 40 câu 23 Quan hầu rượu không nhớ gì đến Joseph Ông quên bẵng chàng đi 예, 요셉 이야기 잘 아시죠? Mọi người biết rõ câu chuyện của Joseph đúng 요셉은 không ạ? 하나님께 비전을 받아서 Joseph thì đã mang theo cái tầm nhìn của Đức Chúa Trời 하나님이 자신을 높일 거라고 믿었던 사람입니다. Joseph là người biết và tin rằng Đức Chúa Trời sẽ tôn cao mình lên 그런데 그 비전과 전혀 반대로 살아가게 됐죠. Nhưng mà ông lại sống mà hoàn toàn khác với cái tầm nhìn đó đúng không ạ? 형들에 의해서 Vì các 애굽의 anh- 종으로 팔리고 Bán đi làm nô lệ ra nước ngoài 그리고 거기서 또 누명을 받아가지고 감옥에 들어가죠. Rồi ở đó thì bị vu oan rồi bắt vào tù đúng không ạ? 그 감옥에 갇힌 상황이에요. Và đây là cái hoàn cảnh Joseph bị bắt vào tù 거기서 떡 맡은 관원장, 술 맡은 관원장을 만났죠. Ở đó thì ông đã gặp quan hầu rượu và quan hầu bánh đúng không ạ? 그들의 꿈을 해몽해 줬습니다. Và ông đã giải mộng cho họ 그리고 그 꿈대로 và theo đúng như giấc mơ đó 요셉의 해몽대로 theo như những gì mà Joseph đã giải mộng 떡 맡은 관원장은 죽었고 quan hầu bánh đã chết 술 맡은 관원장은 복직됐어요. còn quan hầu rượu thì đã được phục chức 그래서 이제 요셉이 이렇게 부탁을 한 Và 겁니다. lúc này Joseph đã nhờ hai ông rằng 14절에 nhờ một ông rằng 당신이 득이하거든 나를 생각하고 내게 은혜를 베풀어서 내 사정을 바로에게 고하여 이 집에서 나를 건져내소서. câu 14 nhưng khi mọi việc của ông đã tốt đẹp rồi xin ông nhớ đến tôi làm ơn tâu với Pharaoh về trường hợp của tôi và đem tôi ra khỏi chỗ này 부탁을 했어요. ông đã nhờ 그런데 thế nhưng
23절에 câu 23. 술 맡은 관원장이 요셉을 기억지 않고 잊었더라. Quan hầu rượu không nhớ gì đến Joseph, 네. ông đã quên bẵng chàng đi à? 잊어버렸어요. Ông đã quên mất luôn à? 화장실 들어가기 전하고 나올 때 다르죠? Lúc và trước khi vào nhà vệ sinh rồi sau khi ra khỏi nhà vệ sinh thì khác nhau đúng 술 không ạ? 맡은 관원장이요. 요셉을 잊어버렸어요. Quan hầu rượu đã quên mất đi Joseph à? 41장 1절. Đoạn 41 câu 1 à? 만 2년 후에 2 năm sau. 2년이 지났어요. 2 năm sau à? 이렇게 긴 시간이 지났습니다. Một thời gian dài đã trôi qua. 요셉이 얼마나 애 같았을까요? Lúc đó thì tấm lòng của Joseph đã cảm thấy nóng lòng biết bao ạ. 하나님 너무하시지 않습니까? Chẳng phải là Joseph có thể nghĩ rằng ở Đức Chúa Trời quá đáng. 이게 무엇인가 기다리는 거 참 힘들잖아요. Khi mà chờ đợi một cái điều gì đó thì rất mệt mỏi đúng không ạ? 인터넷으로 택배를 시켜도 Kể cả mình đặt đồ ở trên internet cũng vậy ạ. 빨리 오길 바라는데 Mình rất là mong rằng nó mau ship đến đúng không ạ? 이 감옥에서 얼마나 나가고 싶었겠어요? Vậy thì Joseph bị nhốt trong tù ao ước được thả ra biết bao ạ. 근데 2년을 하나님 거기 두셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời để cho Joseph ở trong đó những 2 năm ạ. 왜 2년을 보내게 하셨을까요? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại để cho ông ở đó 2 năm ạ? 예. 두 가지 교훈이 있을 것 Có 같습니다. lẽ rằng ở đây có 2 cái bài học ạ. 하나는요. Thứ nhất, 요셉이 하나님을 의지하지 않는 거예요. đó là Joseph không dựa dẫm chỉ Đức Chúa Trời ạ. 요셉이 술 맡은 관원장 계속 생각하는 거예요. Joseph đã luôn nghĩ đến quan hầu rượu à? 이 관원장 얘기했을 것 같은데 Chắc là quan hầu rượu đã trình với vua rồi. 왜 아직 대답이 없지? Nhưng mà sao vẫn chưa có cái câu trả lời nhỉ? 계속 술 맡은 관원장을 의지하는 거예요. Joseph liên tục cứ dựa vào quan hầu rượu à? 그러면 안 되잖아요. Như vậy thì không được đúng không ạ? 성경에 Ở trong sách kinh 사람을 thánh ạ, 의지하지 말라고 Đức Chúa 그랬습니다. Trời đã nói là đừng dựa dẫm vào con người đúng không ạ? 내 명철도 의지하지 말라고 Đừng 했습니다. dựa dẫm vào sự khôn sáng của con đúng 그러면 không ạ? 뭘 Như 의지합니까? vậy thì phải dựa dẫm vào gì ạ? 하나님 의지하라 그랬거든요. Đức Chúa Trời đã nói là hãy dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 요셉은 하나님의 사람이니까 Vì Joseph là người của Đức Chúa Trời ạ. 사람의 방법대로 하면 안 되는 거예요. Joseph không được làm theo cái phương thức của con người ạ. 그 시간이 막 지나니까요. Nhưng khi thời gian đó trôi qua, 이제 요셉이 사람 의지하는 거 버렸습니다. lúc này Joseph đã bỏ đi cái việc dựa dẫm vào con người ạ. 술 맡은 관원장 해결해 줄 수 없구나. Hóa ra là quan hầu rượu không giải quyết được cho mình vấn đề này. 하나님 어떻게 해야 됩니까? Đức Trời ơi, con phải làm sao đây? 온전히 하나님만 의지하는 것으로 딱 바뀐 거예요. Hoàn toàn Joseph thay đổi thành chỉ có dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời ạ. 그걸 기다리시는 거예요, 하나님. Đức Trời chờ đợi việc đó ạ. 그리고 두 번째는 Và điều thứ hai ạ, 만약에 이때 술 맡은 관원장이 요셉을 도와줬으면요. nếu như mà thời điểm đó quan hầu rượu đã giúp đỡ Joseph luôn ạ, 요셉이 자유를 얻을 수 있었을 겁니다. thì Joseph đã có thể được sự tự do ạ. 그런데 Thế nhưng 총리가 될 수는 없는 거예요. ông không có thể trở thành tổng quản lý ạ. 왜냐면 바로가 꿈을 꾸었거든요. Bởi vì là vua Pharaoh đã mơ ạ. 그리고 그때 요셉이 나와서 바로의 꿈을 해몽해 준 거예요. Và lúc đó thì Joseph mới xuất hiện và giải mộng cho vua ạ. 하나님이 기다리신 겁니다. Đức Trời chờ đợi cái thời điểm này nữa. 하나님은요. Đức Chúa Trời ạ, 가장 좋은 때를 알고 계시는 biết 거예요. là biết thời điểm nào là thời điểm tốt nhất ạ. 우리는 빨리빨리 하고 싶죠. Chúng ta thì rất muốn là nhanh chóng đúng không ạ? 문제가 빨리 해결되면 좋겠다. Chúng ta mong muốn rằng vấn đề được giải quyết nhanh chóng đúng không 빨리 ạ? 벗어나고 싶다. Chúng ta muốn giải quyết và thoát ra khỏi cái hoàn cảnh đó một cách nhanh chóng ạ. 그리고 인간적인 방법을 사용하기 Nên 시작합니다. là chúng ta bắt đầu sử dụng cái cách thức, phương thức của con người ạ. 근데 그렇지 않다는 Nhưng 거예요. mà không phải như vậy đâu ạ. 하나님은 뜻이 있습니다. Có ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 하나님을 의지하기를 원하십니다. Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님의 가장 좋은 때를 알고 계시기 Và Đức 때문에 Chúa Trời là đấng biết rõ cái thời điểm tốt nhất ạ. 그 때가 차야 되는 거예요. Nên là phải đạt đến cái thời điểm đó ạ. 네, 그 모든 것이 하나님의 섭리 가운데 있어요. Mọi thứ đều nằm ở trong cái sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 네. 그래서 하나님과 같이 기도하고 Nên mình phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 네, 또 하나님의 뜻을 찾는 것이 Và tìm 필요합니다. kiếm ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그리고 이 섭리를 오해해서는 안 돼요. Và mình không được hiểu lầm về sự tể trị ạ. 네. 잘 풀리면은 하나님 뜻이다 이렇게 생각하시면 안 됩니다. Mình không được nghĩ rằng mọi chuyện nó được thuận lợi, suôn sẻ thì đó là ý muốn của Đức Chúa Trời đâu ạ. 예, 사도행전 27장 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách 사도행전 Công vụ các sứ đồ ạ, 27장입니다. đoạn 27 ạ. 사도행전 27장에는 Ở trong Công vụ các sứ đồ đoạn 27 ạ, 바울이 죄인의 신분으로 로마에 압송되는 과정을 기록하고 là ghi 있습니다. chép về cái quá trình mà
Phaolô bị áp giải đi ạ. 27장 13절입니다. Đoạn 27 câu 13. 이제 배를 타고 가는 거예요. Lúc này thì đang đi tàu ạ. 13절 Câu 13. 남풍이 순하게 불매 저희가 득이한 줄 알고 닻을 감아 그레데 해변을 가까이 하고 행선하더니 Khi gió nam bắt đầu thổi nhẹ, họ tưởng có thể thực hiện được kế hoạch để nhổ neo và đi dọc theo đảo Crete. 예, 이게 그 남풍도 불고 Ở đây gió nam bắt đầu thổi ạ. 일이 잘 풀렸습니다. Mọi chuyện rất là thuận lợi ạ. 그러니까 사람들이 생각하기를 Nên người ta nghĩ ạ, 야 이게 이 선한 길이구나. đây là con đường thiện lành, 하나님 뜻이구나. là ý muốn của Đức Chúa Trời. 그래서 좋아했어요. Nên họ đều thích ạ. 그런데 Thế nhưng 14절 câu 14 ạ. 얼마 못 되어 섬 가운데로서 유로굴라라 하는 광풍이 대적하니 Nhưng chẳng bao lâu một trận cuồng phong gọi là Euraquilon từ trên đảo quật xuống. 그래서 배가 부서지고 Nên là con tàu đã bị vỡ ạ. 난파되게 생긴 겁니다. Nên và đã bị chìm ạ. 생명의 위협을 받게 되었습니다. Sinh mạng đã gặp nguy hiểm ạ. 하나님 뜻이 아니었던 거예요. Đó không phải ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 이게 우리가 하나님의 섭리를 오해하면요. Nếu như chúng ta hiểu lầm về sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 야 모든 것이 하나님 뜻이다. Mọi điều đều là ý muốn của Đức Chúa Trời hết. 자기가 죄 짓는 것도 하나님 뜻이다. Cái việc mình phạm tội cũng là ý muốn của Đức Chúa Trời. 나는 이렇게 죄 짓기로 결정됐어. 작정됐어. Tôi đã được định ra là phải phạm tội như thế này rồi. 그렇게 생각하면 안 돼요. Mình suy nghĩ như vậy thì không được ạ. 그건 자기가 선택한 거지. Đó là cái sự lựa chọn của mình ạ. 작정된 게 아니에요. Chứ không phải là được định ra như vậy ạ. 잘 풀린다고 해서 하나님 뜻이 아닙니다. Và cũng không phải 무조건. là cứ mọi chuyện thuận lợi suôn sẻ đều là ý muốn của Đức Chúa Trời đâu ạ. 안 된다고 하나님 뜻도 아니고요. Nó cũng không 아닌 phải 것도 아니고요. là cứ mọi chuyện không thuận lợi suôn sẻ thì 하나님의 lại không phải là ý 뜻은 muốn của Đức Chúa Trời. 성경을 통해서 우리가 찾아가는 거예요. Điều mà chúng ta phải làm là tìm kiếm ý muốn của Đức Chúa Trời thông qua Kinh Thánh ạ. 그래서 내가 하는 선택이나 내가 하는 모든 것들이 Mọi sự lựa chọn hay cái gì đó của chúng ta 성경과 부합하냐 이거예요. nó có phù hợp với Kinh Thánh hay không, mình phải xem cái yếu tố đó ạ. 그걸 찾아야 하나님 뜻을 알 수 있고 부합하는지 알 수 있는 Mình phải 겁니다. tìm kiếm cái đó thì mình mới có thể biết được ý muốn của Đức Chúa Trời và nó có phù hợp với ý muốn của Đức Chúa Trời hay không ạ. 그렇지 않겠어요? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 이사야에 보면은 Ở trong sách Ê-sai ạ, 그들의 말하는 바가 이 말씀과 맞지 아니하면 lời họ nói không phù hợp với lời của Đức Chúa Trời, 정령 아침빛을 보지 못하리라. họ sẽ không thấy được ánh sáng ngày mai. 말씀과 부합하지 않으면 Nếu như cái điều đó không có phù hợp với lời của Chúa ạ, 죽는다는 뜻이거든요. thì có nghĩa là chết ạ. 그러니까 하나님 뜻을 찾으려면요 말씀을 알아야 돼요. Để có thể kiếm được biết được ý muốn của Đức Chúa Trời thì phải biết lời của Chúa ạ. 그래서 우리가 가끔 상담이라는 것을 받는데 Nên thỉnh thoảng chúng ta mới đi tư vấn đấy ạ. 이것도 오해할 수 있어요. Nhưng mà cái này chúng ta có thể hiểu lầm ạ. 야, 이 교회에서 아무것도 못하게 하네. Ở hội thánh làm cho người ta cái này cũng không làm được mà cái kia cũng không làm 야, được. 이거 뭐 하려면 목사님 허락을 받아야 돼. Cái gì mà làm cái gì cũng phải nhận sự cho phép của mục sư ạ. 아니에요, 아니에요. Không phải đâu ạ. 오해입니다. Cái đó là hiểu lầm ạ. 그거 아닙니다. Không phải là như vậy ạ. 상담은요 하나님의 뜻을 찾는 Tư 과정이죠. vấn là cái quá trình chúng ta tìm kiếm ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 목사는 말씀을 맡은 자잖아요. Mà mục sư là người đảm nhận lời của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 목사님 찾아가는 거예요. Nên là mình mới tìm kiếm đến mục sư ạ, 상의하는 거예요. để hội ý ạ. 그게 상담이에요. Đó là tư vấn ạ. 허락받는 게 Chứ 아니고요. không phải là nhận sự cho phép ạ. 하나님의 뜻을 찾는 거예요. Mình tìm kiếm ý muốn của Đức Chúa Trời thôi ạ. 우리가 법에 대한 일이 있으면요 법률가를 찾아가야 Nếu như 되잖아요. chúng ta có chuyện gì liên quan đến luật pháp thì chúng ta sẽ tìm đến văn phòng luật sư đúng không ạ? 법을 잘 아니까. Tại vì người ta biết rõ luật ạ. 예. 뭐 누굴 찾아가겠어요, 그죠? Chứ không chúng ta sẽ tìm đến ai đây ạ? 병에 대해서 Chúng ta mà bị bệnh ạ, 그걸 확인하려면요 의학에 대해서 아는 사람을 để có thể 찾아가야 kiểm 되는 tra 거예요. thì chúng ta sẽ phải tìm đến những người về bác sĩ, về y học đúng không ạ? 예, 그러니까 상담을 받는 거지. Bởi thế nên mình mới tư vấn ạ. 예, 뭐 허락받는 개념이 Chứ 아닙니다. không phải là mang theo cái khái niệm là nhận sự đồng ý ạ. 그런데 그 과정은 반드시 필요하죠. Nhưng mà nhất định cần có cái quá trình đó đúng không ạ? 잘 풀리니까 하나님 뜻이다? 그거 아닙니다. Không phải là mọi chuyện nó cứ thuận lợi suôn sẻ đều là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 예, 성경에 맞아야 되는 거예요. Nó phải đúng với Kinh Thánh ạ. 뭐가 죄입니까? 죄가 뭡니까? Tội lỗi là gì ạ? Cái gì là tội lỗi ạ? 성경 말씀에 위배되는 게 죄예요. Những cái mà đối nghịch lại không đúng với Kinh Thánh thì đó là tội lỗi ạ. 내가 뭐 자유롭게 행할 권리가 있지, 자유가 있지. Tôi có quyền tự do làm mà. 이게 무슨 죄입니까? Cái này là đâu phải là tội đâu. 아무에게 피해 주지 않았는데요. Tôi đâu gây thiệt hại cho ai đâu.
그 다른 사람한테 피해 주냐 안 주냐 그게 기준이 되는 게 아니고요. Tiêu chuẩn ở đây không phải là chúng ta gây thiệt hại cho ai đó hay không, 성경 말씀에 기록된 내용을 위반하는 게 죄라고요. nó có phạm vào với lại những ghi chép ở trong cái sách kinh thánh hay không, cái điều này mới quan trọng à. 그 죄의 기준이에요, 그게. Cái đấy là tiêu chuẩn của tội lỗi à. 요나서에 보면요. Ở trong sách Jonah, 하나님 선지자죠, 요나가. Đức Chúa Trời đã phán với lại Jonah. 요나에게 니느웨로 가서 전도하라고 했습니다. Đức Chúa Trời đã phán với lại Jonah rằng hãy đi đến thành Ninive để truyền giảng à. 그런데 요나는 순종하지 않았어요. Nhưng mà Jonah thì đã không có vâng phục đúng không ạ? 요나는 반대길로 갔습니다. Jonah đã đi con đường ngược lại à. 니느웨는 지금의 이라크 동쪽 지역이에요. Ninive là khu vực nằm ở phía Trung Đông, ở phía khu vực của Iraq à. 그리고 요나가 간 곳은 Nhưng mà nơi mà Jonah lúc đó đi đến à 다시스, là Taresu 서쪽. à. Taresi 유럽입니다. à. Là ở phía 유럽. ở châu Âu à. 서쪽. Phía Tây à. 반대로 간 거예요. Ông đi ngược lại luôn à. 그래서 항구로 갔는데 Và khi mà ông đang đi à, 마침 다시스로 가는 배가 있었던 거예요. đi đến đó thì ngay lập tức lại gặp được con tàu đi Taresi à. 그 요나가 착각할 수 있어요. Thế là Jonah có thể lầm tưởng à. 아 이렇게 해도 되나 보다. Có vẻ làm như thế này cũng 하나님 được. 허락하셨나 보다. Chắc Đức Chúa Trời cho phép rồi. 어? 그럴 수 있잖아요. Có thể Jonah nghĩ vậy 일이 đúng 잘 không? 풀리니까. Tại vì thấy mọi chuyện đều suôn sẻ đúng không 네. ạ? 그런데 그 배는요 Nhưng mà con thuyền đó 다시스로 가는 배가 아니었습니다. không phải là con thuyền đi đến Taresi à? 어디로 가는 배입니까? Con thuyền đó đi đến đâu ạ? 물고기 배 속으로 들어가는 Con thuyền đó là 배잖아요. con thuyền đi vào trong bụng con cá. 물고기 배 속에 들어가는 배를 탄 거예요. Ông đã đi trên con thuyền đi vào bụng con cá, 그렇잖아요. đúng không ạ? 하나님의 섭리는 Sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 그 일이 잘 풀린다고 이렇게 판단하는 게 아니에요. Không phải là do mình phán đoán dựa vào cái việc là mọi việc nó có suôn sẻ hay không ạ? 착각할 수 있거든요. Dựa vào cái đó mình có thể lầm tưởng ạ. 창세기 15장에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 15 ạ. 이스라엘이 에집트에 갔다가 돌아오는 그 기간이 Cái thời 400년이라고 돼 있습니다. cái thời gian mà dân Israel đi qua Ai Cập và quay trở về là mất 400 năm ạ. 예, 4대 만에 돌아오리라 400년 말하는 거거든요. Họ quay về sau 4 thế hệ, tức là 400 năm ạ. 그런데 그 당시에 왜 기간이 Nhưng mà 정해졌냐면 tại sao Đức Chúa Trời lúc đó lại định ra cái thời gian đó ạ? 복합적인 겁니다. Nó rất là phổ khắc. 예, 복합적 여러 가지 이유가 있는 겁니다. Có rất là nhiều những cái lý do ạ. 가나안 땅에 살고 있는 가나안 족속의 죄가 관영치 않았다고 그랬어요. Ở trong Kinh Thánh có nói rằng tội lỗi của những người sống ở trong đất Canaan thì chưa đầy dẫy ạ. 그러니까 이제 애굽에서 이스라엘 백성들이 나오면 가나안 땅에 들어가야 돼요. Khi mà dân Israel ra khỏi Ai Cập thì họ sẽ phải đi vào trong đất Canaan. 그럼 가나안 정복이 시작이 되고 Và Canaan sẽ bị chinh phục. 그 가나안 족속들에게는 징벌이 내려오는 Và 거예요. những bộ tộc Canaan sẽ bị trừng phạt ạ. 그 때가 준비가 안 된 겁니다. Nhưng mà thời điểm đó nó chưa được chuẩn bị xong ạ. 그리고 이스라엘 백성이 간절하지 못했겠죠. Và vì dân Israel chưa đủ khao khát ạ. 그러니까 하나님은요 이스라엘 백성만을 생각해서 역사를 주관하시는 게 아니에요. Chứ không phải là Đức Chúa Trời chỉ trọng tâm và nhìn vào mỗi dân Israel và làm việc đâu ạ. 모든 것을 다 주관하십니다. Đức Chúa Trời chủ quản mọi điều ạ. 하나님이 필요하신 대로 그 적당한 때에 일을 하시는 Đức 거예요. Chúa Trời làm việc vào cái thời điểm phù hợp nhất ạ. 하나님 완전하신 분이니까 Đức Chúa Trời là đấng hoàn hảo ạ. 모든 사람에게 완전한 그 때를 아시죠. Ngài biết được cái thời điểm hoàn hảo của mọi việc ạ. 네. 한 사람만을 보고 하시는 게 아니고요. Không phải Ngài chỉ nhìn vào một người và làm việc ạ. 모든 사람을 아시고 Ngài biết 필요한 mọi 대로 người 주관하셔요. và chủ quản để làm cái điều cần thiết đó ạ. 대단하신 분이시죠. Đấng đó là đấng tuyệt vời đúng không ạ? 그래서 이 에스더서를 읽어보면서 Khi mà vừa đọc sách Ê-sê-tê ạ, 야 이거는 정말 하나님이라는 단어가 나오지 않지만 mặc dù ở trong sách đó không có nhắc đến tên Đức Chúa Trời ạ, 이 성경에 하나님이 들어가 계시잖아요. nhưng mà ở trong kinh thánh đó thì có chứa được Đức Chúa Trời ở trong đấy 지금 ạ. 우리도 하나님이 안 보여요. Bây giờ chúng ta cũng không thấy Đức Chúa Trời bằng mắt ạ. 하나님이 일하시는 것을 우리가 눈치 못 챕니다. Chúng ta không có nhận thức được công việc của Đức Chúa Trời làm ạ. 그러나 하나님 계시잖아요. Nhưng mà vẫn có Đức Chúa Trời tồn tại đúng không ạ? 하나님이 우리 삶 속에 들어와서 역사하십니다. Đức Chúa Trời đi vào trong đời sống của chúng ta và làm việc ạ. 이게 하나님의 섭리하십니다. Đây là sự tể trị của Đức Chúa Trời ạ. 너는 범사의 그를 인정하라. Hãy nhận biết Ngài trong mọi đường lối của con. 하나님을 사랑하는 자, 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. 모든 것이 합력하여 Đức Chúa Trời yêu thương mọi người, hiệp lực làm việc lành. 선을 이루느니라.
làm việc lành. 네. 하나님은요 선하신 분이고 Đức 선하신 Giêsu là 목적으로 đấng 우리를 인도하셔요. Và Ngài dẫn dắt chúng ta đến con đường thiện lành ạ. 예, 우리가 그 과정에 있습니다. Chúng ta thì đang ở trong cái quá trình đó ạ. 의심하지 마십시오. Và chúng ta đừng nghi hoặc ạ. 하나님은요 하나님의 허락하심이 없으면 참새 한 마리도 떨어지지 않는다고 했습니다. Trong kinh thánh đã nói nếu như không có sự cho phép của Đức Chúa Trời thì một con chim sẻ cũng không có rơi xuống đất ạ. 너희는 모든 참새보다 더 귀하니라. Các con quý hơn mọi loài chim sẻ. 예, 하나님이 운행하고 계셔요. Đức Chúa Trời đang vận hành ạ 우리의 삶 속에. trong đời sống của chúng ta. 그래서 하나님만 의지하고 Và vậy nên chúng ta chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời 하나님께 물어보고 và hiểu hỏi Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 매달려야 됩니다. Và nắm lấy níu lấy Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 답이 있습니다. Ở Đức Chúa Trời có đáp án ạ. 네, 우리에게 알려주실 거예요. Ngài sẽ cho chúng ta biết ạ. 지금 모를 수도 있어요. Bây giờ có thể chúng ta chưa biết ạ. 네, 반드시 알게 Nhưng mà nhất 됩니다. định chúng ta sẽ biết ạ. 하나님 만날 때 다 알게 돼요. Khi mà chúng ta gặp Đức Chúa Trời chúng ta sẽ biết hết ạ. 그래서 오늘도 우리는 Bởi vậy nên hôm nay ạ, 믿음의 길 걸으면 돼요. chúng ta chỉ cần đi trên con đường đức tin là được ạ. 죄 지을 필요 없어요. Mình không cần phạm tội ạ. 믿음의 길 걸으면 Mình 됩니다. chỉ cần bước đi trên con đường đức tin là 네, được ạ. 그러면 반드시 빛을 Nếu 만나게 vậy 돼 ạ, 있어요. nhất định mình sẽ gặp ánh sáng ạ. 네, Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 이 성경으로 저희들 인도해 주시고 Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã dẫn dắt chúng con bằng kinh thánh. 늘 하나님의 뜻을 분별하며 살 수 있도록 Và 도와주셔서 luôn cho chúng con 감사드립니다. cái khả năng biết phân biệt. 주님, 저희의 삶 속에 골짜기가 많습니다. Chúa ơi, trong đời sống của chúng con thì gặp nhiều chũng. 주님 허락하신 그 어려움을 잘 감당할 수 있도록 도와주시고 Để xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể gánh vác được những khó khăn 우리가 끝까지 믿음의 길을 잘 걸어갈 수 있도록 도와주시옵소서. và cho chúng con có thể đi đến cuối con đường và giữ đức tin của mình. 주님 학예 수양회가 한 달여 Bây 남았습니다. giờ chỉ còn 1 tháng nữa là đến hội tu dưỡng mùa hè rồi. 또 우리가 남은 기간 동안 더욱 간절히 기도하고 Và xin Chúa giúp đỡ để trong thời gian còn lại chúng con có thể trở nên khao khát hơn 또 nữa 하나님의 일을 잘 준비해서 và chuẩn bị thật tốt 이번에도 많은 영혼들이 하나님의 사랑과 은혜를 깨달아 알 수 있도록 도와주시옵소서. để lần này có thể có nhiều người nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 우리의 소원이 더욱 영혼을 건지는 일에 붙잡힐 수 있도록 도와주시고 Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để tấm lòng của chúng con luôn nắm giữ ở trong việc cứu vớt linh hồn. 비록 우리가 이 땅에 살고 있지만 영원한 것을 위해서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa giúp đỡ để cho dù chúng con đang sống ở trên đất này nhưng chúng con luôn hướng đến những sự đời đời. 우리에게 영원이라는 가치가 얼마나 큰지를 알려주시옵소서. Xin Chúa cho chúng con biết giá trị của một linh hồn là quý báu biết bao. 또 하나님이 주시는 선물이 얼마나 큰 것인지 우리에게 알려주시옵소서. Xin Chúa cũng cho biết món quà mà Đức Chúa Trời ban cho chúng con lớn ban lao dường bao. 모든 것은 지나갑니다. Mọi thứ rồi sẽ qua đi. 오직 하나님의 뜻을 행하는 것만 영원히 남습니다. Chỉ còn lại việc làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì sẽ còn đọng lại đời đời. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.